Sẽ ra sao nếu bạn đột ngột qua đời dù chưa đến ngày tử của mình, sau đó được Diêm Vương giao nhiệm vụ đi đánh quái từ cấp A đến cấp S? Đó là những gì đã xảy ra với Yusuke Urameshi, nhân vật chính của chúng ta. Từ một học sinh cá biệt trở thành thám tử của ma giới. Hãy cùng tôi khám phá Yu Yu Hakusho để xem hành trình u linh của Yusuke có gì hay ho nhé. Câu chuyện theo chân cậu học sinh cá biệt Yusuke vô tình chết do cứu người. Ban đầu cậu không nghĩ mình đã chết. Vốn dĩ hôm nay là ngày đầu tiên trong chuỗi 10 ngày quyết định đi học. Dù trước đó vài tiếng còn cúp học hút thuốc, lật váy bạn nữ, chấn tiền bạn học, danh tiếng xấu tới mức ai cũng muốn né. Đến mức lấy tên cậu ra cũng có thể bắt nạt được bọn khác. Cả giáo viên luôn nghĩ cậu là người làm sai, chứ không thèm hỏi nguyên nhân. Điều này khiến cậu bực mình nên cúp học. Về nhà cũng chả yên bình gì vì mẹ cậu cằn nhằn. Sau đó cậu đã một mình mặt lẻ 4 thằng kiếm chuyện với mình để giải tỏa tâm trạng. Đánh xong, Yusuke gặp một cậu nhóc chơi bóng ngoài đường. Lúc đầu cậu đã nhắc cậu bé, nhưng nhóc vẫn không nghe, dẫn đến việc Yusuke phải cứu nhóc và thiệt mạng. Sau khi chấp nhận được việc bản thân đã chết, cậu đã gặp Botan. Cô đã làm cho cậu một bài test hồi sinh, nhưng cậu lại từ chối vì cho rằng sống không cần thiết. Tuy nhiên sau khi thấy những người khóc cho đám tang của cậu, thì Yusuke đã thay đổi suy nghĩ. Sau đó Yusuke được cô dẫn đến gặp Diêm Vương Enma. Botan đã dặn cậu phải cư xử phải phép, nếu không sẽ bị ném xuống 18 tầng địa ngục. Còn cậu thì lại nghĩ làm sao để đánh thắng Diêm Vương, vì nghĩ rằng bài test là đánh nhau. Cơ mà bài test lại là nuôi trứng. Tuy nhiên Botan lại được yêu cầu giữ bí mật đằng sau quả trứng này, bởi sợ cậu sẽ phát triển theo hướng ác ma. Trong lúc Yusuke còn đang khó hiểu về bài test, cậu chợt nhớ ra nếu không ai biết cậu còn sống thì thi thể sẽ bị đem thiêu. Vậy nên Botan đã cho cậu đi báo mộng cho mẹ mình. Cơ mà bà đang bận chửi bới khóc lóc, thế nên cậu đành phải qua chỗ Keiko. Tuy nhiên cậu phát hiện Keiko đang tự trách vì cái chết của cậu, nên đã an ủi, đồng thời nói mình còn sống để cô báo lại cho mẹ mình. Thế là thân xác của cậu được đưa đi chăm sóc ở một nơi khác. Có điều Keiko lại cảm thấy hơi khó tin. Yusuke định báo mộng lần nữa, nhưng lần này cậu phải nhập vào người bạn có sức mạnh tâm linh mạnh mẽ. Trùng hợp thế nào người bạn ấy lại là kẻ thù. Dù không muốn, nhưng cậu buộc phải làm để nói chuyện được với Keiko. Cơ mà con đường này khá chông gai, bởi vì cậu sử dụng thân xác của người khác, nên bị bố mẹ Keiko xua đuổi. Kẻ thù của Kuwabara kiếm chuyện. Tới lúc gặp được rồi thì Keiko cũng chả tin. Thì người bình thường thì không ai tin vụ người chết nhập xác cả. Nói một hồi thì cũng tin và quyết định đợi cậu trở về dù bao lâu đi nữa. Yusuke thì quyết tâm sẽ về vì gái và hứa sẽ thay đổi tình hình. Đoạn này trông ngôn lù tổng tài bá đạo và tiểu kiều thế phết. Mẹ nuôi 14 năm không nên, người gái khóc 2 dòng đã thay đổi. Nam tử Hán đại trượng phu nói là làm, nhưng do chưa sống lại nên vẫn độc mồm độc miệng. Trong lúc lang thang thì họ gặp cậu nhóc đang khóc lóc vì con chó sắp chết. Với cậu bé thì con chó Jiro này là trụ cột tinh thần, bởi nhóc là nạn nhân của bạo lực học đường. Chính vì vậy nên dù đã chết, linh hồn của chú chó vẫn quanh quẩn ngồi ở nhà để giúp họ. Yusuke đã đóng kẻ xấu, thật ra là xấu sẵn, để khiến cho đứa nhóc trở nên mạnh mẽ và có cuộc đời tốt hơn. Nhờ lời hứa với Jiro mà nhóc đã mạnh mẽ hơn để chống lại những kẻ bắt nạt mình. Đêm Noel, Yusuke và Botan gặp hồn ma của một cô gái. Cô vẫn còn lưu luyến vì chưa thể gặp lại người tên Kenji. Cô từng hẹn Kenji vào Noel năm ngoái nhưng lỡ hẹn do qua đời. Botan đồng ý giúp cô hoàn thành tâm nguyện, với điều kiện cô sau đó phải siêu thoát. Cô gái vui vẻ đợi Kenji dù hắn hoàn toàn giở cao su. Cuối cùng Kenji cũng đến thật, nhưng là để gặp bạn gái hắn. Cũng dễ hiểu thôi, vì hắn làm sao biết được hồn ma cô gái đang đợi mình. Kenji kể là hắn từng cá cược sẽ cho cô leo cây 5 tiếng. Hắn còn cay cú vì thua kèo. Yusuke nghe xong thì muốn dạy tên này một bài học. Tuy nhiên cô gái kia chả khác gì con bạn tôi khi yêu. Thay vì tức giận thì lại buồn do không đủ sức khỏe để đợi 5 tiếng. Cuối cùng cậu dẫn cô gái đi quẩy cả đêm để giải sầu. Trước khi siêu thoát, cô cảm ơn Kenji vì nhờ hắn mà cô đã gặp được Yusuke. Cô gái hứa nếu được đầu thai và gặp được người tốt, cậu sẽ là người đầu tiên cô báo tin. Yusuke thì qua nhà Kenji, dọa hắn sợ chết khiếp để xả giận. Botan phát hiện một ông lão sắp qua đời. Ông sống cô độc vì mất hết người thân trong tai nạn. Hàng xóm bảo ông đã trở nên cay nghiệt, mất niềm tin vào người khác. Một con trồn từng được ông và cháu trai tên Shinji cứu. Nay nó muốn biến thành Shinji để chăm sóc ông trong những ngày cuối. Dù Yusuke phản đối, con trồn vẫn quyết tâm làm. Nó nấu ăn, trò chuyện, chăm sóc ông trong suốt 5 ngày. Đến đêm cuối, ông lão biết mình không còn sống được nữa nên xin Shinji ở lại bên cạnh. Hôm sau, con trồn lo sợ bị lộ, nhưng ông lão đã biết từ đầu. Vì người sắp chết có thể thấy yêu quái. Ông cảm ơn nó vì đã ở bên mình những ngày cuối cùng. Yusuke yên tâm khi thấy Keiko đã vui lại. Tuy nhiên ở trường lại xảy ra vụ việc khác. Đám Kuwabara bị phạt vì đánh nhau và bị cấm gây hấn, nếu không Okubo sẽ mất việc làm thêm.
Dù có hay đánh nhau, nhưng Okubo rất thương mẹ. Chính vì Kuwabara đã đứng ra bảo vệ thằng bạn khỏi bọn Sukon, kể cả có bị đánh vẫn đứng yên chịu trận. Cứ nghĩ mọi chuyện sẽ yên ổn, nhưng lão thầy Akashi lại ra điều kiện phải đạt 50 điểm môn khoa học. Thế là cả đám đã cố gắng học hành, nhưng thầy giáo lại dám sửa kết quả bài kiểm tra. May là có Yusuke cản lại. Nhờ thầy Takenaka mà điểm đã được sửa lại, giúp nhóm Kuwabara vượt qua thử thách. Kuwabara cảm ơn Yusuke. Linh cảm của cậu biết rằng Yusuke luôn ở gần mình. Hôm sau trên đường về, Keiko bị hỏi về chuyện của Yusuke, nhưng cô đã chọn cách giấu chuyện cậu còn sống với bạn bè mình. Cô chỉ hy vọng linh hồn cậu sẽ sớm quay về. Trong khi Yusuke đang ngán ngẩm làm ma, Botan bay đến với tin cực sốc. Cậu sẽ được về nhân giới trong 24 giờ, bởi vì nếu rời xa xác quá lâu sẽ chết thật. Đi kèm là điều kiện Yusuke không được nói chuyện với người quen. Vừa nhập xác là thanh niên đã quá chán, thế nên đổi phong cách như một cậu good boy phóng ra đường đi quẩy. Cơ mà gặp ai cậu cũng hỏi người ta thấy mình à, thậm chí còn xem đánh nhau. Tận hưởng thú vui nhân giới mà không biết Keiko đã bị tụi côn đồ bắt cóc. Để cứu bạn của mình, Keiko đã phải đồng ý nghe theo yêu cầu của chúng và đi về ổ của đám côn đồ. May thay cậu đã kịp thời biết chuyện và chạy đến, nhưng khi tới, cậu thấy Keiko bị đánh ngất là Yusuke liền tính sổ với bọn này. Thằng Châu Nhất cũng bị hạ chỉ với 2 cú đấm. Tụi nó nhận ra cậu là Yusuke danh tiếng lẫy lừng nên bỏ chạy mất dép. Kuwabara đến nơi thì Keiko đã được cứu. Yusuke kể hết đầu đuôi sự tình rồi nhờ thằng bạn nói dối giúp mình. Về nhà, Yusuke mệt quá nên ngủ một giấc đến sáng. Qua ngày mới là linh hồn cậu thoát xác. Lúc tỉnh dậy, Yusuke thấy dấu hiệu Keiko để lại, ngầm nói là cô đã biết hết mọi chuyện. Hết mất chó cưng thì Shota lại bị ma ám. Nếu cứ xuất hồn mỗi đêm thì trước sau gì cũng hẹo. Sức mạnh từ sự cô đơn của Sayaka đang bị bóng tối nuốt chửng. Thấy Shota ngày càng yếu hơn, Yusuke quyết tâm kéo cậu bé ra khỏi đó. Sau khi kết bạn với Shota thì Sayaka đã mất hết sức mạnh. Lúc này Yusuke dùng quy tắc bàn tay phải để trị con bé. Trong khi Shota đã quay lại cuộc sống bình thường thì đến lượt Yusuke bị ám. Tự dưng Yusuke phải trở thành bảo mẫu của Sayaka. Con bé cho biết nữ sinh kia sắp gặp nguy hiểm. Vì tà thuật của Natsuko mà Eri liên tục gặp hiện tượng kỳ quái. Hết tiếng động lạ, bị theo dõi rồi nhìn thấy hồn ma do bùa của Natsuko kéo đến. Nam sinh này đã tự tử vì chuyện học hành. Thấy Eri là một cô gái hồn nhiên nên cậu muốn cảnh báo cô đang bị hãm hại. Bị áp lực vì cạnh tranh học bổng với Eri mà Natsuko dấn thân vào tà đạo. Nhưng ác ý của cô bị đập tan khi thấy Eri vẫn luôn lo lắng cho mình. Natsuko xé lá bùa giúp hồn ma kia siêu thoát, nhưng dấu bùa vẫn còn in trên tay, trong khi đó Eri đang gặp nguy hiểm. Những cảm xúc dồn nén trong Natsuko giúp con quỷ mạnh hơn. Nó đánh bay Yusuke ra ngoài vũ trụ. Natsuko nhận ra mình luôn xem trọng tình bạn với Eri. Sự hối hận của cô đã giúp lời nguyền được hóa giải. Cả hai quay lại thân thiết như xưa. Họ từ chối học bổng và tự chọn một con đường khác dành cho mình. Vì xem Yusuke như anh trai nên Sayaka không muốn cậu bị gái cướp mất. Yusuke lẻo mép, khen con bé dễ thương hơn Keiko gấp 10 tỷ lần. Đi theo Keiko hết cả ngày, Sayaka thấy chị này đúng chuẩn tỉnh đầu quốc dân. Từ học hành đến thể thao, cái gì Keiko cũng giỏi. Dù đã biết Keiko luôn một lòng hướng về Yusuke, nhưng Sayaka vẫn muốn test độ sâu đậm của cặp đôi này. Keiko mới qua mấy ngày mà nhà Yusuke như bãi chiến trường. Cô luôn chăm sóc Yusuke chu đáo khi cậu bất tỉnh. Vậy mà Keiko vừa đi mua đồ là có chuyện. Biết tin nhà Yusuke bị cháy, cô liền chạy về rồi bất chấp nguy hiểm lao vào cứu cơ thể cậu. Yusuke hoảng loạn, cậu muốn đi tìm Kuwabara để ngăn Keiko lại. Sau khi được Koenma mở đường, Keiko an toàn đưa Yusuke về nhà Kuwabara. Lần này tiểu Diêm Vương đã dùng hết phúc đức của Yusuke để cứu Keiko, dù sẽ phải mất thời gian tích đức lại từ đầu. Yusuke làm hồn ma thêm mấy năm nữa cũng chả sao, vì với cậu thì tính mạng của Keiko mới là quan trọng nhất. Koenma lấy mái tóc của Keiko để xem như điều kiện trao đổi. Chizuru là chị của Kuwabara. Cô có linh cảm mạnh hơn cả em trai mình. Chizuru cho Keiko biết là Yusuke luôn ở cạnh và bảo vệ cô bé. Trước tình cảm của đôi trẻ, nhóc Sayaka đã yên tâm lên thiên đường. Hồi nhỏ, Yusuke thường bảo kê cho Suekichi. Thấy bạn cũ bị hội đồng, cậu liền nhập vô xác bạn để đánh bọn kia một trận. Âm giới cho phép Yusuke nhập vào người khác. Đây là bài kiểm tra phẩm chất trước khi hồi sinh. Nếu Yusuke giúp Suekichi thay đổi thì cậu sẽ được sống lại. Suekichi tập boxing vì ước được chiến thắng một lần trong đời. Có điều với tính cách rụt rè thì cậu sẽ bị loại từ vòng gửi xe. Yusuke lại nhập vô thằng bạn để cho nó thấy thế nào là sức mạnh của nắm đấm. Dù được chọn đi thi đấu, nhưng Suekichi tập mãi vẫn không tiến bộ. Cậu cứ né đòn theo phản xạ mà không chịu phản công. Yusuke trong xác Suekichi chọc giận mấy thằng đầu gấu, rồi cậu hẹn tụi nó quyết chiến trên võ đài. Đến ngày thi đấu, Suekichi thấy nhụt chí vì đối thủ quá mạnh. Yusuke đành phải đấm cho thằng bạn tỉnh người.
Cậu nói thắng thua không quan trọng bằng việc dám đối diện với khó khăn. Shuekichi được giác ngộ và giành chiến thắng với cú đấm Udachi. Nhờ bước sóng linh hồn khớp với thể xác mà Yusuke có thể hồi sinh, với điều kiện là phải có người sống truyền sinh khí vào cơ thể cậu. Người sống ở đây là 3 gương mặt vàng trong làng báo mộng. Như mọi lần thì chỉ có Keiko mới giúp được cậu. Khổ nỗi Keiko bận chăm sóc mẹ nên quên mất cả thời gian. Nếu bỏ lỡ lần này thì Yusuke phải đợi thêm 50 năm nữa. Yusuke chuẩn bị bỏ cuộc vì cậu không muốn Keiko phải đợi mình thêm nửa thế kỷ. Nhờ Botan truyền tin qua mẹ Keiko, phép màu đã xuất hiện. Cô chạy đến thổi sinh khí vào cơ thể cậu, giúp Yusuke hồi sinh. Bạn nghĩ câu chuyện đã kết thúc và mọi người sống hạnh phúc mãi về sau? Nhưng Koenma xảy méo. Giờ chuyến phiêu lưu mới thực sự bắt đầu. Vừa sống lại là Yusuke muốn đi đấm nhau. Cô thầy bói cho Yusuke biết là có một sứ mệnh đang chờ cậu. Thanh niên quăng cục bờ rồi lượn vào quán nước. Cậu thấy đám Yukon bắt con mèo của Kuwabara làm con tin. Chúng ép Kuwabara đi ăn trộm rồi đánh bạn bè mình. Yusuke ra mặt xử hết đám này. Cậu còn thấy tiểu quỷ chui ra từ người chúng. Botan nói mấy kẻ này bị con quỷ ăn phần xấu trong tim và điều khiển. Với năng lực tâm linh hiện tại, Yusuke đã được chọn làm thám tử linh giới. Trở về từ cõi chết, Yusuke bị bạn bè xa lánh. Thật ra trước đó cũng bị né sẵn rồi. Botan đưa cho cậu kính xuyên thấu để hành nghề. Vừa đi học lại, Yusuke đã bị lão thầy vu khống. Cậu dùng bảo bối để chứng minh cho sự trong sạch của mình. Vẫn chưa hả giận, Botan chỉ Yusuke chiêu nhất dương chỉ để đá đít lão. Koenma giao cho Yusuke nhiệm vụ đầu tiên siêu khó là cậu phải đi bắt 3 tên trộm và lấy lại báu vật âm giới. Nếu Diêm Vương Emma biết báu vật bị đánh cắp thì sẽ lòng trời lở đất. Trong vòng 1 tuần, Yusuke phải giải quyết xong vụ này. 3 tên trộm đang lục đục đội mộ. Lúc cậu đến thì 2 tên đã bỏ đi, chỉ còn lại Goki chiến với Yusuke. Tên này lấy cắp quỷ đói cầu để thỏa mãn đam mê ăn linh hồn của hắn. Lúc hiện nguyên hình thì Goki thực sự áp đảo Yusuke. Đây là trận chiến đầu tiên của cậu với tư cách là một thám tử. Botan dùng yêu khí kế tìm đến chỗ Yusuke. Cô đưa cậu nhẫn cường lực để búp sức mạnh. Sau khi dùng xong sẽ tốn rất nhiều sức lực, nên Botan dặn Yusuke phải thật cẩn thận vì chỉ bắn được một phát. Với sức mạnh của món bảo bối, nhất dương chỉ của Yusuke tăng lên gấp mấy lần. Cậu một phát bắn hạ Goki và giành lại được quỷ cầu đói. Một trong 3 kẻ trộm là Kurama. Cậu tìm gặp Yusuke rồi hẹn 3 hôm nữa sẽ trả lại báu vật. Nghe xong Botan khá là hoảng vì ngày hẹn đúng vào đêm trăng tròn. Khi đó món đồ sẽ phát huy tối đa sức mạnh của nó. Báu vật Kurama lấy có thể biến điều ước thành hiện thực. Đổi lại nó sẽ lấy đi thứ quý giá nhất của người sở hữu. Cơ mà Yusuke lại thấy cái cậu Kurama đó không hẳn là người xấu. Giữ đúng lời hứa, Kurama đến gặp Yusuke rồi dẫn cậu đến bệnh viện nơi mẹ mình đang điều trị. Kurama là yêu quái hổ ly. Sau khi bại trận đã trốn lên nhân giới. Lúc đó vì sức mạnh đã cạn nên Kurama chỉ có thể nhập vào bào thai của cặp vợ chồng kia. Kurama chỉ định lợi dụng thần xác con người, nhưng cậu động lòng khi thấy tình thương mẹ dành cho mình. Cậu biết mẹ sẽ không qua khỏi đêm nay nên sẽ đổi mạng mình để cứu lấy bà. Yusuke thấy vậy liền chia một phần sinh lực cho Kurama, giúp mẹ con họ không bị chia cắt. Nhờ phép chữa trị của Botan mà Yusuke đã khỏe mạnh trở lại. Cậu đã lấy lại được 2 trong 3 món báu vật. Giờ chỉ cần tìm ông lùn kia nữa là được. Hiei muốn lấy 2 báu vật trong tay của Yusuke nên đã bắt cóc Keiko. Hiei có thể dùng tà nhãn điều khiển con người và các yêu quái cấp thấp. Yusuke vừa tới thì bị cả đám người hội đồng. Vừa cứu được Keiko thì lại thấy dấu ấn của Hiei. Nếu con mắt mở ra thì cô sẽ thành tay sai của cậu. Botan cố kéo dài thời gian cho Yusuke lấy được thuốc giải trên thanh kiếm của Hiei. Bị Yusuke đánh xong là Hiei liền biến hình. Cậu tỏa ra yêu khí làm Yusuke không nhúc nhích nổi. Ngay lúc Yusuke tưởng mình sắp thăng thiên thì được Kurama đỡ cho một mạng. Kurama nhanh trí dùng máu hổ ly vô hiệu hóa tà nhãn, nhưng sức mạnh cơ bắp của Hiei không phải dạng vừa. Yusuke cố ý bắn trượt nhất dương chỉ vào hắc ám kính để nó dội thẳng vào người Hiei, làm cậu gục cả chỗ. Sau đó, Koenma bị tét mông 100 cái vì tội làm mất báu vật. Còn Yusuke quên béng vụ giải thích với Keiko về chuyện của cậu với Botan. Có là yêu quái thì cũng cần bí kíp để tu luyện võ công. Genkai nổi tiếng với sức mạnh tâm linh cùng mấy chiêu thức thần thánh. Tuyệt kỹ của bà thu hút yêu quái 4 phương. Botan phải dùng phần thưởng dụ dỗ thì thanh niên Yusuke mới chịu đi làm vào ngày nghỉ. Lần này, cậu được giao nhiệm vụ bảo vệ bí kíp của Genkai khỏi Rando. Hắn đã có trong tay 99 chiêu thức. Tên này chuyên đi ăn cắp các bí kíp võ thuật về rồi tự xáo đấu thành của riêng mình. Yusuke thấy vụ này chán ngắt. Ai ngờ cậu lại gặp Kuwabara ở nơi núi sâu heo hút này. Kuwabara đến đây để tìm hiểu thêm về sức mạnh của mình. Sau khi nghe Shizuru nói Genkai là bậc thầy điều khiển sóng tâm linh, bà dùng sức mạnh cường hóa đòn tấn công và chữa bệnh.
Nói là cuộc thi, chứ vòng đầu tiên lại là bốc thăm. Luật đơn giản thôi, ai có tờ giấy đỏ thì sẽ được đi tiếp. Yusuke và Kuwabara đều dễ dàng vô vòng trong. Đây là tờ giấy đặc biệt. Khi người có năng lực cầm thì nó sẽ đổi màu. Mấy cha bặm trợn thua nên cay cú, kéo lại gây sự với Genkai thì bị tiếng hét của bà thổi bay luôn. Yêu khí kế của Yusuke nổ tung, có nghĩa là Rando đang ở gần đây. Qua vòng thứ hai thì phải chơi game để kiểm tra năng lực như khả năng cảm ứng, sức mạnh, sự nhanh nhẹn và cuối cùng là đo linh khí. Hai ông con Yusuke và Kuwabara bắt đầu cạnh tranh với nhau. Mấy đối thủ khác cũng không phải dạng vừa. Thử thách thực sự nằm ở vòng 3, tất cả phải vượt qua khu rừng ma quỷ để đến đích trong vòng 2 tiếng. Đứng từ xa đã thấy khu rừng nồng nặc mùi yêu khí, làm nhiều thí sinh sợ hãi mà bỏ cuộc. Genkai chạy mấy bước là tới đích. Kuwabara thì đang dẫn đầu cả nhóm, nhờ trực giác mà cậu tránh được yêu quái với cạm bẫy. Yusuke chọn đường thẳng vì đó là con đường ngắn nhất, dẫn đến hang rời quỷ. Cuối cùng, mặc dù hơi tơi tà nhưng Yusuke cũng mò được đến đích. Vòng cuối diễn ra trong một căn phòng tối như mực. Các thí sinh phải vận dụng linh khí để nhìn thấy đối thủ. Từ lúc ở khu rừng là Kuwabara đã thấy bất ổn vô cùng. Dù Rando có giỏi ẩn thân ra sao thì cậu vẫn cảm nhận được yêu khí nặng nề của hắn. Tính luôn cả Yusuke và Kuwabara thì lúc này chỉ còn lại 6 thí sinh. Rando chắc chắn đang lẩn trốn trong những người kia. Lần này sẽ chia cặp để đối đầu trực tiếp. Đây là trận chiến không khoan nhượng nên có thể sẽ có đổ máu. Dù kẻ chiến thắng có là sát nhân thì Genkai vẫn sẽ truyền lại bí thuật cho người đó. Botan đến để xem tình hình của Yusuke. Vừa nhìn thấy nữ thần chết, Genkai biết ngay thằng nhóc kia là người của Koenma. Trận đấu có vẻ căng hơn Kuwabara nghĩ. Cậu phát hiện ra mình có thể tạo linh kiếm và nhanh chóng dùng nó để kết thúc đối thủ. Yusuke muốn làm một điếu, lấy tinh thần thì bị Botan uýnh vì tội hư hỏng. Đối thủ của cậu là một nghệ sĩ võ thuật. Hắn dùng mặt nạ để che giấu linh khí của mình rồi liên tục tấn công Yusuke. Người ta hay nói có đuôi thì cũng còn thấy mờ mờ, nhưng Yusuke lúc này hoàn toàn bị mất phương hướng. Cậu liên tục bị Getseno đập cho mấy cú trời giáng. Mà hay ở chỗ, càng thúc ép thì sức mạnh của cậu sẽ càng tăng lên. Yusuke tung đòn nhất dương chỉ, hạ gục hắn khiến ai cũng trầm trồ. Lúc bị Getseno dí sát, cậu dùng kỹ thuật móc túi, lén gắn điếu thuốc lên người hắn, nhờ vậy mới biết được chỗ để tấn công. Ai mà ngờ được Yusuke giành chiến thắng nhờ mấy thói xấu của cậu. Trận chiến chung kết diễn ra ở vùng đất cổ. Chỗ này từng có nhiều cuộc chiến cổ đại nên ở đây tràn ngập linh khí. Yusuke hơi mất sức vì phải đánh 2 trận liên tiếp. Vừa bắt đầu là đã bị ăn lên hoàn trường. Cậu cố đánh lại nhưng không đáng kể. Mấy cái phi tiêu của Fuwan dài như đỉa. Nó chỉ dừng lại cho đến khi giết được mục tiêu. Yusuke chạy thẳng đến Fuwan để cả hai chết chùn. Được nửa đường thì tự nhiên cậu biến mất do Fuwan ăn trọn combo linh khí pháo trộn phi tiêu. Cứ tưởng Yusuke học được chiêu độn thổ nhưng cậu chỉ bị trượt chân xuống bùn thôi. Botan thấy Fuwan không có yêu khí nên chắc chắn người còn lại chính là Rando. Yusuke phải giữ bí mật về nhiệm vụ của âm giới. Cậu sợ Kuwabara gặp nguy hiểm nên thuyết phục thằng bạn đừng có đấu với Shorin. Đời nào Kuwabara chịu nghe lời Yusuke. Cậu nhảy thẳng vào trận đấu và thấy đối thủ gà đến mức khó tin. Genkai nhận ra mấy chiêu thức mà Shorin đang dùng. Liệt hỏa quyền pháp và câu thần chú kia đều là những bí kíp đã bị thất truyền. Người ta đồn chủ nhân của các tuyệt kỹ này đã bị một con quỷ giết. Kuwabara bị Shorin biến thành tí hon. Hắn bẻ gãy tay cậu rồi ném Kuwabara như đồ chơi. Cậu bị thương nặng đến mức ngay cả Botan cũng không chắc có thể cứu được. Yusuke bay xuyên qua cuồng phòng trảm để đánh hạ knock out Shorin. Cứ nghĩ vậy là xong, nhưng cuộc chiến chỉ mới bắt đầu. Lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ, Rando đã hiện nguyên hình. Hắn trói Yusuke lại bằng yêu khí rồi quay cậu như trong chóng. Chơi chán thì Rando lại biến Yusuke thành mồi cho cá quỷ. Genkai thấy nếu tên yêu quái kia mà kế thừa bí kíp của bà thì hắn sẽ trở nên xuất quỷ nhập thần. Sắp chết tới nơi thì Yusuke mới thấy hối hận vì trước giờ không chịu ăn chơi trò đá. Kuwabara dùng linh cảm để động viên thằng bạn. Cậu nói nếu Yusuke không liều mạng mà chiến tới cùng thì sẽ thành cá viên chiên. Nghe mấy câu nhảm nhí này xong là Yusuke lên tinh thần liền. Cậu dùng linh lực làm gỏi cả mấy con cá rồi bơi qua đường hầm để ám sát Rando. Hắn tính chơi chiều cũ biến Yusuke thành tí hon. Cơ mà lần này hắn bị gậy ông đập lưng ông. Khi dùng thần chú sai thì sức mạnh sẽ phản ngược lại. Rando thua đậm vì không chịu tìm hiểu bản chất của các tuyệt kỹ. Nếu mục tiêu không nghe được thì thần chú thu nhỏ sẽ không có tác dụng. Nhờ tàu biển kẹt trong tay mà Yusuke thoát nạn. Cậu liền lấy thịt đẻ người cho Rando mini giả bá, rồi ngạo nghễ giành chiến thắng và thừa hưởng bí kíp của Genkai. Còn Kuwabara thì được Genkai chữa trị bằng sóng tâm linh. Yusuke vừa quay lại sau nửa tháng tu luyện trên núi thì cậu và Kuwabara bị một đám sặc mùi sát khí bao vây.
Yusuke liền áp dụng chiều mới học, dùng sóng tâm linh quét sạch hết cả đám. Đây là những người bị yêu quái điều khiển. Đầu não của chúng đang ở thành phố ma. Đó là nơi lẩn trốn của bọn tội phạm tam giới. Ở đó có lâu đài quỷ nằm dưới sự cai quản của tứ thánh thú. Âm giới giăng lưới phép thuật để ngăn đám yêu quái xâm nhập vào nhân giới. Tứ thánh thú đã thả hàng ngàn con sâu quỷ vô thành phố để chúng ký sinh và điều khiển con người. Để tận diện thật gốc thì Yusuke phải phá hủy chiếc còi gọi sâu. Thành phố ma nguy hiểm gấp 10 tỷ lần hàng cọp. Kuwabara và Yusuke vừa đến thì bị quỷ đói bao vây. Cùng lúc đó hai đồng đội khác đã có mặt. Kurama giúp đỡ nhóm Yusuke để được âm giới giảm bớt tội, còn Hiei chỉ muốn đi cướp báu vật tứ thánh thú. Mới gặp nhau mà hai ông cháu Kuwabara với Hiei như chó với mèo. Vừa thấy hai yêu quái cao cấp là tụi quỷ đói tự biết thần biết phận mà lùi lại. Chùm cuối Suzaku tự tin nhóm Yusuke sẽ không thể đụng nổi một cọng lông của hắn. Muốn vô được hàng quỷ thì cả nhóm phải qua được cửa phản bội. Cái này ám chỉ có kẻ phản bội đồng đội thì mới sống sót được ở thử thách này. Cả đám cố chống đỡ trần nhà để Hiei chạy đi kéo cần gạt lên. May mà anh lùn không phản bội, chứ thôi là hết chuyện ở đây. Botan báo tin ở nhân giới đang rất hỗn loạn. Lũ sâu chỉ ký sinh vô mấy tên hung dữ. Kurama nói trước là bọn tứ thánh thú rất nguy hiểm, đến mức âm giới còn phải dùng lưới phép thuật để giam chúng ở ma giới. Mới nói xong thì con rùa đá lù lù đi tới rồi ám sát Kurama. Với năng lực hỏa tan với đá thì cả lâu đài đều biến thành sân chơi của Genbu. Kurama dùng hương hoa để tìm ra yêu khí của nó, rồi phanh thây con rùa với roi hóa hồng. Mà con rùa này ảo lắm, nó có thể tái tạo lại cơ thể liên tục. Với mấy đứa này cần phải tìm điểm yếu của nó. Là một đạo tặc chuyên nghiệp, Kurama dễ dàng lấy được viên đá tái sinh của Genbu. Sau khi phá hủy nó thì hắn cũng bị tiêu diệt. Vừa đi vào trong, cả nhóm đã nghe tiếng của Byakko. Nó gặm một khối căm hờn trong cũi sắt. Nó tuyên bố sẽ giết sạch cả bọn để xả xì chết. Thấy đối thủ lắm lông này khá lợi hại nên Kuwabara hơi rén, nhưng cậu vẫn dũng cảm solo với nó. Byakko bứt lông để biến ra một lũ quái vật. Sau một phút hỗn loạn thì Kuwabara đã nghĩ ra ý tưởng hay ho. Cậu dụ tụi nó xếp thành hàng rồi hô biến thanh kiếm giải ra, một phát xuyên qua hết cả đám. Mấy con quái vô tri này vẫn dí theo Kuwabara. Thánh sáng tạo đã sâu linh khí của mình lại, cho đám lắm lông này quay vòng vòng chơi. Byakko tức điên khi thấy lũ pet bị đánh bại nên hắn đã tự mình ra trận. Nhìn thì Kuwabara có vẻ chiếm ưu thế, nhưng càng đánh thì cậu lại càng bị đuối sức. Con cọp này đã hấp thụ nguyên một bụng linh lực từ kiếm của Kuwabara, làm cậu kiệt sức mà ngã lăn ra đất. Nhưng cậu để ý là cơ thể của nó đã đến giới hạn. Lợi dụng sơ hở này, Kuwabara liều mình dồn hết linh khí rồi chạy thẳng đến Byakko. Ăn quá chén nên nó xì hơi như một cái bong bóng. Sau khi hạ cánh thì nó dẫn cả nhóm qua lãnh địa của mình để chiến tiếp. Kuwabara hơi đuối sức thôi, chứ cậu vẫn còn máu chiến lắm. Cậu sẽ tự tay vặt lông con cọp này. Tiếng gầm của Byakko như súng đại bác. Nó cố ý phá các bệ đá xung quanh Kuwabara để cậu ngã xuống hố nham thạch. Cậu nhanh trí dùng linh kiếm làm sao nhảy đến chỗ của nó. Sau cú đấm thì cả hai cùng rơi xuống dưới biển lửa. Yusuke khóc lóc vì nghĩ chuyến này thằng bạn tèo rồi, nhưng nhờ cái đai lưng mà Kuwabara thoát chết. Nhờ trực giác cực nhạy của Kuwabara mà cả nhóm đã đến được lãnh địa của Seiryu. Dù mới đấu xong với Byakko, nhưng cả nhóm vẫn thấy khó chịu nhìn nó bị Seiryu thẳng tay giết chết. Hiei dặn Yusuke hãy để dành sức cho chùm cuối, còn tên này cứ để cho cậu xử lý. Kurama biết là Hiei đang cảm thấy bối rối với chính bản thân mình và cơn giận của cậu ấy đã chạm nóc. Hiei ra đòn nhanh tới mức không ai kịp thấy gì, chỉ trong nháy mắt mà cậu đã chém tới 16 nhát, làm gỏi luôn con rồng kia. Tới lúc này Kurama mới nói là nhờ ảnh hưởng tích cực từ Yusuke mà Hiei đã từ từ thay đổi. Sau khi biết Keiko là điểm yếu của Yusuke, Suzaku đã thả sâu quỷ vô trường học để giết chết cô. Các giáo viên đều biến thành zombie rồi tấn công Keiko và Botan. Trong lúc nguy hiểm thì thiết bị liên lạc lại bị phá hủy, làm cho Yusuke đứng ngồi không yên. Hiei nói cả đám đè đầu cưỡi Kuwabara để giúp Yusuke tới được chỗ của chủng cuối. Sức mạnh của Yusuke chả làm gì được Suzaku. Trong khi đó cậu bị ám lôi công, chạm nhẹ thôi mà đã gục tại chỗ. Yusuke liền nghĩ ra kế sách để đối phó với chiêu điện giật của hắn. Cậu tập trung linh lực vào bàn tay để đỡ sấm sét từ Suzaku. Ở nhân giới, hai cô gái cũng đang chiến đấu hết mình với lũ zombie. Với sự chênh lệch sức mạnh giữa cả hai thì Yusuke khó mà tấn công được Suzaku. Hắn phân thân thành 7 bản thể. Cả đám này đều là hàng real chứ không phải ảo ảnh. Chúng tấn công cùng một lúc, làm Yusuke không biết đường nào mà né. Suzaku nói chỉ cần cậu chịu đầu hàng thì sẽ cho cậu trở thành một yêu quái hùng mạnh ở dưới trướng mình. Hắn bắt trói cậu rồi trích điện cậu, rồi cho Yusuke xem tình hình hỗn loạn ở nhân giới. Đám người xấu đã sập bẫy của Keiko và Botan. Chúng bị hai cô gái hạ gục bởi sức mạnh tinh thần. Suzaku tức giận vì lũ ăn hại này.
hắn thay đổi kế hoạch sẽ hóa kiếp Yusuke trước. Trong lúc mất dần cảnh giác, Yusuke nhớ lại bài tập với Genkai. Cậu cần vượt qua giới hạn của bản thân để giải phóng sức mạnh tiềm ẩn. Yusuke tập trung tinh thần vì cậu biết mình không bỏ cuộc vào lúc này. Dồn linh khí vào hai tay, Yusuke đã thoát ra khỏi hai bản thể của Suzaku, rồi dùng nhất dương chỉ liên hoàn cho cả đám Suzaku đó ván. Botan và Keiko đang gặp nguy hiểm. Yusuke cần phá hủy còi gọi sâu để cứu họ, nhưng Suzaku đã né được đòn đánh lúc nãy. Hắn hấp thụ yêu khí từ các bản thể đã chết và tạo ra một đám mới. Khi thấy Keiko gọi tên mình, Yusuke đã giải phóng được sức mạnh tiềm ẩn và đốt cháy sinh mạng của mình để tăng thêm sức mạnh. Hai đòn đánh va nhau làm Yusuke và Suzaku văng ra. Uy lực của nó khiến tòa tháp nổ tung và đập vỡ cái còi gọi sâu. Thấy áo giáp cứng hơn kim cương của mình bị Yusuke đấm vỡ, tên Suzaku mất hết ý chí chiến đấu. Sau trận này thì Yusuke bất tỉnh. Cậu phải nhờ Kuwabara chuyển thêm linh khí. Kurama nói chính tấm lòng hy sinh vì người khác của Yusuke đã giúp cậu có sức mạnh để chiến thắng Suzaku. Yusuke ngủ ở nhà Kuwabara suốt 3 ngày liền, mới mở mắt dậy là bị thằng bạn chôn trong một phen hú vía. Botan đã kể cho Keiko nghe hết mọi chuyện. Cô muốn Yusuke hứa là từ nay cậu sẽ không giấu giếm chuyện gì với mình nữa. Danh tiếng của Yusuke đã lan truyền khắp tam giới. Đối với lũ yêu quái thì sức mạnh là quyền lực. Bọn quái cấp thấp đang tìm cách đánh bại Yusuke để khẳng định tên tuổi. Sau chuyến du lịch ma giới thì Yusuke và Kuwabara đau nhức khắp người, nhưng rắc rối liên tục ập đến. Lũ yêu quái đã mạo danh cả hai để đi gây sự khắp nơi. Khi chưa quen dùng linh khí mà lỡ giải phóng quá nhiều thì cơ thể sẽ bị đau nhức. Lúc này, sức mạnh của Yusuke có thể còn yếu hơn cả người thường. Hiei có tà nhãn nên biết hết kế hoạch của lũ yêu quái. Kurama được âm giới giao nhiệm vụ bảo vệ Yusuke vì vẫn chưa hồi phục nên cậu muốn mượn thêm sức mạnh của Hiei. Trong lúc đó, Yusuke và Kuwabara đang lết đi trả thù cho bạn bè. Dưới quyền của hai tên yêu quái này còn có một đội quân nửa người nửa yêu. Hai thanh niên đang định ra trận thì Kurama tới và chỉ điểm hai kẻ giả mạo. Đám thuộc hạ đã bị Hiei xử hết. Hai tên này bị hội đồng một trận nhớ đời. Lúc ra về, Hiei đã đưa cho Yusuke nhiệm vụ tiếp theo của cậu. Botan tự giới thiệu mình là thám tử, còn Yusuke là trợ lý của cô. Lần trước, bọn buôn Mai Thúy đang giao dịch với mấy giáo viên. Chúng bị Keiko bắt gặp nên truy sát cô để bịt đầu mối. Chuyện của âm giới là bí mật nên Botan đã đổi kịch bản khác để kể với Keiko. Nhiệm vụ tiếp theo của Yusuke là giải cứu bằng nữ Yukina. Vừa nhìn thấy giao diện của bằng nữ là Kuwabara đã trúng tiến xét ái tình. Cậu chạy tót đi giải cứu người đẹp mà không biết Yukina chính là em gái của Hiei. Konzo là một tên tội phạm nham hiểm. Hắn bắt cóc Yukina để lấy ngọc trai từ nước mắt của cô. Vì chúng dán bùa khắp nơi nên Hiei không thể dùng ta nhãn để tìm được cô. Đối thủ lần này của Yusuke là anh em Toguro. Bọn này nổi tiếng với biệt danh thợ săn bóng tối. Sau khi lẻn vô biệt thự, Yusuke và Kuwabara thấy mấy tên vệ sĩ ở đây toàn là yêu quái. Bọn chúng là con người đã bán linh hồn cho quỷ dữ, mà dù biến thành yêu quái thì vẫn bị Yusuke cho ăn hành thôi. Sau khi thấy Toguro nhẹ nhàng bổ đôi con quái thú, Konzo muốn chiêu mộ hắn về dưới quyền mình. Lão tập hợp câu lạc bộ để bắt đầu cá cược. Đúng như ý của Konzo, ai cũng cược vào đám thuộc hạ của lão. Có mình Sakio là chọn nhóm Yusuke. Cậu và Kuwabara đánh hết đám yêu quái ngoài kia, còn Sakio trong đây thì ấm thân với 10 tỷ. Vô bên trong thì nhóm Yusuke gặp bộ ba bóng tối. Ba khứa này cũng có chút tiếng tăm trong giới yêu quái. Người đàn ông kiên định Sakio vẫn không thay đổi quyết định của mình. Hắn tiếp tục vung tiền cho nhóm Yusuke. Kuwabara rút lui vì không muốn ra tay với con gái. Với Yusuke thì trên chiến trường chúng sinh bình đẳng. Trước khi đánh, Yusuke đã cẩn thận check hàng đối thủ. Cô phát hiện hắn chỉ là một tên cháp nên đã đấm thẳng tay. Đánh người xong còn tử tế cho lời khuyên. Nghe xong thì hắn gục ngã luôn. Tiếp theo là một tay ninja có khả năng tàng hình. Hắn cũng tiếp bước đồng bọn bại trận dưới nhóm Yusuke. Không khí bắt đầu nóng lên khi anh em Toguro ra sân. Sau khi đánh xong tên đố con, Yusuke và Kuwabara sẽ phải gặp hai anh em kia. Lần này Sakio đã cược một số tiền khổng lồ vào nhóm của Yusuke. Qua thần giáo cách cảm, Kuwabara nghe thấy Yukina nói hai người mau chạy đi. Trước giờ những người muốn giúp cô đều bị chúng giết. Toguro có thể biến cơ thể mình thành vũ khí, còn thằng em thì khoe cơ bắp lực lưỡng. Chỉ một cú đấm đã làm Kuwabara run rẩy. Nhất dương chỉ của Yusuke cũng vô dụng, không xuyên qua được cái khiên kinh dị kia. Toguro với thể lực áp đảo đã đập cho Yusuke như tử. Ngay lúc đó Kuwabara thấy được ký ức của Yukina. Cô bị chúng giam giữ rồi bạo hành mỗi ngày. Trước cảnh này, Kuwabara tức giận lao đến Toguro. Chỉ cần một tay hắn cũng có thể đánh bại cậu. Kuwabara nhờ Yusuke dùng nhất dương chỉ để búp sức mạnh cho mình. Cậu bay thẳng đến chỗ Toguro như một quả tên lửa rồi đâm linh kiếm xuyên qua hắn. Thấy Toguro thua nên lão Konzo tính xùi với Yukina thì bị Hiei sút vỡ mồm.
Kuwabara lo lắng cô sẽ nghĩ loài người thật xấu xa, nhưng cô khẳng định mình không hề thù ghét con người. Toguro làm việc cho Sakio, trận chiến kia chỉ là vở kịch của chúng để moi tiền từ lão Konzo. Đại hội võ lâm sẽ khai mạc sau 2 tháng nữa. Đây là nơi tiêu khiển của bọn lắm tiền đổi bại. Kuwabara đang sầu đời vì phải chia xa Yukina. Cậu không biết Hiei với cô là anh em cùng cha khác mẹ, còn Hiei thì muốn giữ kín thân phận với em gái mình. Toguro thấy được tiềm năng của Yusuke nên đã mời cậu tham dự giải đấu. Hắn ta muốn một trận so tài giữa hai người đàn ông. Yusuke bị linh khí của Toguro làm cho run rẩy mà chả nói được gì. Không chỉ Yusuke mà Kurama và Hiei cũng bị kéo vô cuộc thi quỷ quái này. Để chuẩn bị cho đại hội võ lâm, Yusuke đã đến thỉnh giáo Genkai để tăng cường sức mạnh. Cuộc thi này là sân khấu cho bọn yêu quái phô diễn sức mạnh. Đây cũng là chỗ để mấy tên đại gia thỏa mãn thú vui khát máu của mình. Chúng lập kèo cá cược xem đội nào là mạnh nhất. Mỗi năm sẽ có một nhóm khách mời tham dự. Họ được lựa chọn dựa trên độ hot của mình. Nói là khách cho sang mồm, chứ một khi bị mời thì chỉ có 2 lựa chọn là chơi hoặc chết. Khách mời năm nay là nhóm của Yusuke. Kuwabara muốn mạnh mẽ hơn để bảo vệ Yukina nên cậu đã nhờ Kurama huấn luyện cho mình. Yusuke đến cùng với thành viên thứ 5 bí ẩn. Vừa gặp là Hiei đã test năng lực của cậu. Anh lùn thấy yên tâm khi biết Yusuke đã tiến bộ vượt bậc. Vòng loại được tổ chức ngay trên tàu. Chỉ có đội thắng cuộc mới đủ tiêu chuẩn lên đảo tham gia giải đấu. Mỗi đội sẽ cử ra người mạnh nhất để đấu lại trực tiếp. Trong lúc Yusuke ngủ ngon thì thành viên thứ 5 sẽ ra thi đấu. Cả tàu cộng lại cũng không máu lửa bằng Hiei. Cậu lên kế hoạch diệt hết đám quái vật trên tàu nếu đội mình thua. Làm vậy thì lúc lên đảo sẽ không ai biết họ đã rớt vòng loại. Vừa vô trận, cả đám đã bù lại hội đồng thành viên thứ 5. Chỉ với một chiêu mà người này đã đánh bay hết đối thủ, dành một slot lên đảo cho cả đội. Lũ yêu quái toàn chơi luật rừng. Chúng cay cú vì bị thua cuộc nên xông đến tấn công, vừa hay giúp mọi người khởi động trước cuộc thi. Yusuke luyện tập ngay trong lúc ngủ. Cậu đã đạt đến trình độ có thể vừa nhắm mắt vừa đánh quái. Khi lên đảo, cả nhóm được ở trong một khách sạn cao cấp. Bất ngờ hơn là nhóm Keiko cũng tới đây. Sợ bị đối thủ đầu độc, Kuwabara đã cẩn thận đem theo đồ uống riêng. Đang chuẩn bị nâng ly thì Kurama thấy bị thiếu một cốc. Rinku, một trong những thí sinh, đã vào phòng của họ để bày trò. Lúc sau lại thêm một kẻ chung đội với Rinku xuất hiện. Zeru đến để làm nhụt chí của cả nhóm. Chúng cho họ biết cuộc thi có quy định bốc thăm để thay người ở mỗi đội. Bên ngoài có một hot boy ngậm tì giả. Vừa nhìn đã biết đó là tiểu diêm vương Koenma. Ông là thành viên trong ban tổ chức. Botan nhờ ông mời nhóm Keiko đến xem Yusuke thi đấu. Nhắc đến Yusuke thì cậu này vẫn ngủ say như chết, nên Kuwabara sẽ làm đội trưởng tạm thời. Vừa cảm nhận được linh khí của Zeru là Yusuke liền bật dậy. Đến yêu quái cấp cao như Kurama còn thấy tên này không phải dạng vừa. Trận mở đầu là Kuwabara sẽ solo với Rinku. Thấy đối thủ là trẻ con nên tên đầu quắn cứ chiêu chiêu mà đánh. Vì dám coi thường Rinku nên cậu đã bị thằng nhóc cho đỏ đất. Màn dạo đầu khá là kịch tính. Rinku lấy yo-yo ma quỷ để tấn công Kuwabara. Hết ăn hành rồi bị quăng lên cao. Kuwabara không ngờ là mình bị thằng nhóc xoáy như trong chóng. Cậu dùng linh kiếm để giảm vận tốc rơi xuống, rồi uốn lượn nó theo hướng yo-yo và đâm thẳng vào Rinku. Cả hai cùng lúc hứng chọn đòn tấn công của đối phương nên mạnh ai nấy văng ra khỏi đấu trường. Trọng tài đếm từ 1 đến 10. Rinku lấy yo-yo trói chân Kuwabara rồi giành về cho đội mình tỷ số 1-0. Vòng tiếp theo đến lượt hoàng tử thực vật Kurama. Cậu có thể biến hoa lá cây cỏ thành mấy món vũ khí chiến đép. Chỉ một ngọn cỏ cũng có thể chém đứt sắt thép. Roto đã bắt mẹ của Kurama làm con tin để uy hiếp cậu. Hắn bắt đầu ra oai rồi đập Kurama như bão cát. Roto nghĩ hắn đã húp trọn chiến thắng, nhưng Kurama lại cao tay hơn. Hạt giống cậu gieo vào người Roto đã lan ra khắp cơ thể hắn. Chỉ với một câu nói, Kurama đã ngay lập tức lấy mạng tên này. Vòng thứ 3 đến lượt Hiei ra sân. Vừa lâm trận là cậu bị lửa địa ngục của Zeru xuyên thủng người. Hiei nổi tiếng là yêu quái có khí lửa cực mạnh. Dù kỹ thuật chưa hoàn thiện thì Hiei cũng dư sức thiêu rụi Zeru với Hắc Long. Cái này được xem là một chiến thắng tuyệt đối, một đòn chí mạng làm đối thủ mất dạng. Với luật đổi người, Kuwabara sợ Hiei sẽ bị đội khác giành mất, nhưng cậu đã đảm bảo với Kuwabara là mình sẽ ở phe của họ cho đến cuối cùng. Biết đánh không lại Hiei nên mấy tên ở đội của Zeru tính bỏ chạy thì bị Chư cho bay màu. Chiến thắng đẹp mắt là vậy, nhưng đâu ai biết Hiei đã hy sinh tay mình để tiêu diệt Zeru. Cậu sẽ không thể dùng cánh tay đó trong thời gian sắp tới. Sau khi thua oản tú ti, Chư phải làm thành viên dự bị dù hắn mạnh nhất đội. Tên này còn là bợm nhậu, càng uống thì hắn càng được búp sức mạnh. Còn Yusuke thì thấy ông này đang giấu nghề chắc luôn. Vừa bắt đầu là Chư đã hất cẳng Yusuke ra khỏi đấu trường. Cơ mà mấy đòn này chỉ giúp Yusuke làm nóng cơ thể thôi. Giờ mới là lúc cậu chiến thực sự. Yusuke chỉ cho Chư đòn nhất dương chỉ.
Cậu có thể dùng tối đa 4 lần một ngày để cường hóa các đòn đánh của mình. Kuwabara nghĩ rằng thằng bạn đẩy đánh xong khùng luôn rồi. Ai lại đi kể cho đối thủ nghe về tuyệt kỹ của mình. Còn Chư thì thấy chàng trai này thật thú vị. Hắn uống rượu quỷ sát để kết hợp kỹ năng chiến đấu VIP Pro với sự say xỉn độc nhất vô nhị. Với thuật giả kim, Chư có thể biến yêu khí thành một quả bom năng lượng. Trận này căng đầy vì cả hai đều ngang tài ngang sức. Yusuke bắn 2 phát linh đạn về phía Chư. Lúc này, hai bên đều bị trúng đòn rất nặng, nên Chư đề nghị kết thúc trận đấu bằng thử thách của kiếm sĩ. Hắn tạo ra sàn đấu tay đôi, hứa hẹn một trận chiến tử thần giữa hai người đàn ông. Hai bên đấm nhau vô cùng ác liệt, đỉnh cao là cú húc đầu của Yusuke và Chư. Cậu dồn toàn lực vô cái đầu đá của mình rồi quật ngã đối thủ. Đánh nhiều đây vẫn chưa đủ đồ. Yusuke nói nếu Chư muốn thì cậu sẵn sàng tái đấu bất cứ lúc nào. Đội lục yêu thua làm đám yêu quái mất hết tiền cược. Tụi nó bực bội chửi rủa sùm. Yusuke quát một cái là cả đám cụp cái phà xuống liền. Trong lúc đó, phía của Toguro đang lập kế hoạch để xử Yusuke. Trước khi vô vòng tứ kết, đội Yusuke được lợi thế vì có thời gian hồi phục. Có điều Yusuke vẫn chưa thể dùng tiếp nhất dương chỉ do ở trận trước cậu đã tung ra quá nhiều sức lực. Cậu được cảnh báo nếu cứ tiếp tục thì nó sẽ phá hủy cánh tay của cậu. Không chỉ Yusuke, đến Hiei cũng đang gặp rắc rối với Hắc Long. Kurama thấy đội của giáo sư Ichigaki đều là con người. Cậu biết những người đó đã bị yêu quái thao túng. Về phía Keiko thì cô chỉ muốn cổ vũ Yusuke từ xa. Cô sợ nếu mình gặp Yusuke thì sẽ lại ngăn cản cậu, vì cuộc thi này quá nguy hiểm. Phải vô đến vòng chung kết cuối cùng thì đội của Yusuke mới gặp đội Toguro. Chúng là đương kim vô địch của năm ngoái. Toguro tự tin đấu 1-5 để thể hiện sức mạnh kinh khủng của hắn. Kuwabara mơ thấy quá khứ của các đấu sĩ ở đội Ichigaki. Họ vất vả kiếm tiền chữa trị cho sư phụ nên đã chấp nhận làm chuột bạch cho lão giáo sư thí nghiệm. Koenma gặp Yusuke trong hình dạng người lớn. Ông nói trứng ma thú đang ở âm giới và nó sắp nở rồi. Nhờ khí của Yusuke mà nó ngày càng lớn mạnh hơn. Con ma thú này sẽ là đồng minh có ích cho cậu. Trong lúc đó, Kurama và Hiei đang bận đánh nhau. Hiei tiếp tục dùng cánh tay Hắc Long dù có thể nó sẽ bị phá hủy hoàn toàn. Đội của Yusuke phải thi trong khi thiếu thành viên. Các đấu sĩ bên Ichigaki có thể che giấu khí nên Yusuke và Kuwabara mới vào đã bị áp đảo. Lão giáo sư ra điều kiện nếu đội Yusuke thua thì phải làm vật thí nghiệm cho lão. Đám yêu quái gọi ra một con quái vật bọc thép. Kiếm của Hiei không đâm thủng được lớp giáp của nó. Cậu định dùng Hắc Long thì bị Kurama cản lại. Nhờ Kurama thuần phục được con quái này mà cả hai thoát chết. Ichigaki gắn bộ điều khiển vô người các đấu sĩ, biến họ thành những con rối khát máu. Lão tự tin cầm chắc chiến thắng trong tay. Yusuke và Kuwabara gặp nguy hiểm vì họ đã nương tay với các đối thủ. Thành viên thứ 5 đã đỡ Yusuke một mạng. Cô gái trẻ cảnh báo nếu cứ đánh đấm hời hợt như vậy thì cả đội sẽ thua chắc luôn. Kurama và Hiei cưỡi quái đến. Cậu nói 3 đấu sĩ kia đã bị Ichigaki lừa. Căn bệnh của sư phụ của họ là bẫy của Ichigaki. Lão hứa sẽ chữa bệnh cho sư phụ nếu họ chịu làm vật thí nghiệm, nhưng thực ra lại biến họ thành cỗ máy hủy diệt. Ichigaki bắt đầu lải nhải là hắn chỉ xem con người như công cụ, làm Yusuke và Kuwabara nổi điên lên. Kuwabara muốn thức tỉnh 3 người kia nên lao ra trước. Thế là cậu bị ăn no đòn rồi nằm luôn tại chỗ. Bằng cách vi diệu nào đó, Yusuke đã hồi phục thể lực. Cậu thấy được linh khí của đối thủ nên bây giờ có thể dễ dàng ra tay. 3 người kia bị Ichigaki cấy khối u để bị điều khiển. Họ bị ép phải bảo vệ lão giáo sư. Yusuke muốn giết Ichigaki thì phải bước qua xác 3 người đó. Yusuke thấy họ đang đấu tranh tinh thần trong đau khổ. Cậu định hóa kiếp để giải thoát cho cả ba thì bị cô gái ngăn lại. Lúc này Ichigaki thấy tỷ lệ chiến thắng của đội hắn đã giảm một nửa. Cô gái dồn uy lực ra một cú đánh duy nhất, làm cả 3 đấu sĩ ngất xỉu. Cứ nghĩ 3 người kia đã chết nên Yusuke không chấp nhận nổi chiến thắng này. Nhờ Kurama chữa trị mà ông sư phụ kia đã khỏe lại. Thấy vậy Yusuke thẳng tay đấm bay lão già Ichigaki. Cô gái đã dùng tuyệt kỹ để thăm dò tâm hồn con người rồi thanh tẩy nó. Vì cả 3 người đều mang tâm hồn hướng thiện nên họ đã sống dậy và gặp lại sư phụ. Vòng loại kết thúc với màn tái ngộ đầy cảm động của mấy thầy trò. Đội Yusuke phải thi đấu liên tục. Cậu đấu sĩ lúc này muốn thay Kuwabara thi đấu, nhưng Yusuke từ chối vì cậu biết dù có chết thì thằng bạn vẫn sẽ chiến tới cùng. Đối thủ lần này là nhóm Mashotsukai. Người ta đồn bọn này là những chiến binh phục vụ cho thế giới ngầm. Jin muốn đấu tay đối với Yusuke. Họ chuẩn bị vào chiến thì bị ban tổ chức chặn lại. Đội Yusuke bị bắt đi kiểm tra sức khỏe. Y tá mời Hiei và cô gái mặt nạ vào khám riêng. Đây là một cái bẫy để cầm chân hai thành viên này. Từ giờ đội Yusuke chỉ còn cậu và Kurama thi đấu. Kurama thấy vụ này cũng được đó chứ. Dù sao thì Hiei với cô gái kia cũng đã kiệt sức rồi, nên cứ để họ nghỉ ngơi bên trong. Thế cảnh này làm Jin mất hứng.
hắn bỏ ra phía sau để Gamma ra đấu với Kurama. Sức mạnh của Gamma là nghệ thuật make up. Hắn tấn công liên tục, không để Kurama kịp phản công. Hiei thấy Kurama tốn nhiều thời gian thăm dò đối thủ quá. Cậu trúng yêu thuật của Gamma nên cơ thể như bị xịt keo tại chỗ. Gamma nghĩ hắn trên cơ, nhưng ai ngờ Kurama dùng tóc để điều khiển roi hoa hồng, quất cho hắn tơi bời. Cậu muốn tha mạng cho hắn, nhưng tên này máu chiến đến hơi thở cuối cùng. Hắn lấy máu của mình để phong ấn kỹ năng của Kurama trong 10 phút, giúp cho đồng bọn có lợi thế ở trận sau. Sơ lược qua tình hình lúc này thì Hiei với cô gái mặt nạ đã bị dính bẫy của nhóm y tá rởm. Thanh niên Yusuke bị ngồi ngoài, còn Kuwabara thì đang ngất xỉu. 10 phút đầu của trận này rất căng vì Kurama đã bị phong ấn. Dù rất khó để di chuyển, nhưng cậu vẫn có thể né được mấy đòn nhắm vào chỗ hiểm. Nhóm Mashotsukai tham gia cuộc thi là để chiếm lấy hòn đảo, rồi tiếp đến là thao túng thế giới. Chúng muốn tìm kiếm ánh sáng bằng một cuộc cách mạng của ninja. Hiei đánh giá Toya là một bậc thầy băng thuật. Có điều hắn vẫn phải toát mồ hôi khi đấu với Kurama não to. Kurama lấy máu của mình để hóa giải phong ấn nhưng không được. Toya muốn đánh nhanh diệt gọn nên rút kiếm băng ra để lấy mạng Kurama. Cậu đã triển khai yêu thuật ngay bên trong các vết thương của mình, lấy dây leo quật ngã đối thủ. Vì tốn quá nhiều sức nên Kurama sắp không trụ nổi nữa. Kurama đã sập nguồn nhưng ban tổ chức vẫn không cho phép đổi người. Cậu bị bắt đầu tiếp với Bakuen. Thằng to xác này muốn giết Kurama thì bị đồng bọn chặn lại. Nếu làm vậy thì Yusuke sẽ tử chiến với chúng. Nhìn đám ninja chơi bẩn làm Hiei nổi điên. Nếu lúc nãy chúng không dừng lại thì cả lũ sẽ tới công chuyện với cậu. Kurama bất tỉnh nên Yusuke sẽ ra thay người. Bakuen ném bom khói che mắt Yusuke rồi tính đánh lén. Cậu thổi bay hết khói rồi tung trường cho thằng chuột nhắt kia lãnh đủ. Bakuen chỉ được cái to xác, còn gan hắn bé như kiến. Mới bị đấm một cú mà hắn đã xin thả mạng. Yusuke đâm hắn lên hoàn trường để trả thù cho Kurama, còn Hiei đang vận nội công để phá lưới phép thuật. Vết thương không làm cho cậu yếu đi chút nào. Ngược lại Hiei còn phát ra một thứ sức mạnh khủng khiếp. Đối thủ tiếp theo của Yusuke là thần gió Jin. Tên này khá hoạt bát, thân thiện. Hắn có thể bay lượn như chim để né đòn, rồi bất ngờ lao thẳng xuống để tấn công. Jin mở màn với cú đấm từ trên trời. Yusuke bị lốc xoáy chạy bằng cơm hất tung. Hắn còn đập nát luôn một góc của khán đài. Sau bao đợt khổ luyện thì Yusuke đã nhanh như tên bắn. Cậu lao vào đấm Jin liên tục, nhưng hở ra là Jin lại bay lên để né đòn. Jin mượn sức gió để làm trượt linh đạn của Yusuke. Hắn lao xuống nhắm thẳng lốc xoáy vào Yusuke. Cậu đương nhiên chở Jin đến thật gần rồi mới ra đòn tấn công. Cả hai đều văng ra sau lực của cú đánh. Jin đã kịp tạo gió để tránh đòn nên Yusuke đành phải nghĩ cách khác để hạ hắn. Tôi xin phép nhắc lại, ở đây Hiei chính là luật. Cậu cảnh báo nếu Yusuke thua thì sẽ đến lượt mình ra đó để quét sạch từ A đến Z. Lần này Jin và Yusuke sẽ chơi tới bến. Một bên tạo lốc xoáy đôi, còn bên kia thì bao phủ cả người bằng linh khí. Chiêu này có tên là Shotgun, cũng là chiêu có tính sát thương cao nhất của Yusuke. Khi ở xa thì nó không bằng nhất dương chỉ, còn nếu ở gần thì nó rất khủng khiếp như một quả bom. Yusuke lần lượt chặn được lốc xoáy rồi đánh Jin bay thẳng vào khán đài. Jin công nhận Yusuke đỉnh thiệt rồi xỉu luôn. Trong lúc đó, Yukina đã đến tận đây để cổ vũ cho đội của Yusuke. Trước chiến thắng liên tiếp của đội Yusuke, tên Risho thông đồng với ban tổ chức để chơi xấu cậu. Chúng nói vì trọng tài đếm sai nên kết quả với Jin là hòa. Vậy nên Yusuke đã mất lượt đi tiếp. Nếu đội của cậu không thay người để đấu vòng tiếp theo thì sẽ thua và bị loại. Ngoài trọng tài thì Toya cũng không đồng ý cách làm này. Họ có nói thế nào cũng bị ban tổ chức lờ đẹp. Một khi trọng tài tuyên bố đội của Risho chiến thắng thì Hiei và Yusuke sẽ quét sạch lũ gian lận này. Mà như chúng ta đã quên mất điều gì đó, vẫn còn có Kuwabara và Kurama. Đầu quắn đã trở lại để gánh team. Hiei dập tắt nhiệt huyết sục sôi của thằng bạn. Cậu thấy với sức lực bây giờ của Kuwabara, dù có đánh thì họ vẫn thua thôi. Nhóm của Botan đang theo dõi đội nhà từ bên ngoài. Đây là trận chiến quyết định cho cả hai đội. Bên nào thắng thì cả đội sẽ được vô vòng trong. Thằng cha kia bị Sakio xử đẹp vì dám tự ý hành động, vì mục đích của chúng là để đội của Yusuke vào chung kết để đấu với Toguro. Vẫn chưa hồi phục hết nên Kuwabara không dùng được linh kiếm. Cậu bị Risho bón hành ngập mồm. Hắn mặc giáp bọc cát để tăng cường thêm sức mạnh. Thà chết vinh còn hơn sống nhục. Trận này Kuwabara đã sẵn sàng hy sinh, nhưng cậu bất ngờ nghe giọng Yukina đâu đây. Cô đến để cổ vũ cho Kuwabara và tìm anh trai của mình. Nhìn thấy Kurut thì Kuwabara được búp thêm 100% sức mạnh. Chỉ một phát đánh bay Risho, đưa đội mình vào bán kết. Vừa đánh thắng vừa gặp được Crush, lại còn được Yukina trị thương, cho nên Kuwabara thấy đúng là tuyệt vời ông mặt trời. Mới gặp Keiko là Yusuke lại bày trò quậy phá. Trước khi đi, cô không quên cổ vũ cho cậu bạn.
Koenma nói ma thú sắp nở rồi. Nó ra thiên thần hay ác quỷ là tùy vào tính khí của Yusuke. Tưởng con gì ghê lắm thì ra là một con chim rất khờ. Botan thấy hơi lạ vì ma thú này không có yêu khí. Yusuke muốn đi xem các đội khác thi đấu. Chưa gì mà Kurama với Hiei đã bị đối thủ chỉ mặt ra oai. Kuwabara vẫn chưa biết Hiei với Yukina là anh em. Đầu quán vô tri nói thằng bạn đến chỗ bằng nữ để trị thương. Lần đầu tiên từ lúc tham gia cuộc thi, đội của Yusuke đã gặp Toguro. Dù đứng từ xa mà yêu khí của hắn vẫn làm cho Kuwabara thấy rén. Hết Toguro đến đội của Onji, đứa nào cũng thích kiếm mối với nhóm của Yusuke. Trong lúc đó, cô gái mặt nạ gọi Yusuke ra ngoài. Cô chính là sư phụ Genkai. Nếu vận dụng linh khí lên cao thì bà sẽ trẻ lại. Kiểm tra năng lực xong thì Genkai thấy Yusuke vẫn còn chưa đủ trình để chiến với Toguro, nên bà sẽ cho cậu một thử thách để truyền lại cho tuyệt kỹ cuối cùng. Có là cao thủ võ lâm thì cũng không thể chống lại tuổi già. Genkai biết rõ chuyện này nên bà sẽ truyền lại sứ mệnh cho Yusuke. Để làm điều đó, bà sẽ đánh cược cả tính mạng của mình. Genkai giao cho Yusuke thử thách cuối cùng là cậu phải vào hang động và giết chết bà. Kurama hơi lo vì thấy Yusuke vẫn chưa về. Nhờ có nhóm Botan qua chơi mà bầu không khí đã vui vẻ hơn. Dù rất muốn cải thiện kỹ năng để mạnh hơn, nhưng Yusuke biết cậu không phải là kẻ sát nhân, nên cậu vẫn sẽ chọn cách khác và tự tập luyện. Ai ngờ bà già nói Yusuke đã vượt qua thử thách. Với Genkai thì một kẻ sẵn sàng giết cả sư phụ sẽ không xứng đáng là học trò của mình. Genkai sẽ truyền cho Yusuke Reiko Gyaku. Chỉ có người thừa kế chính thức mới được học bí kíp này. Bằng cách tập trung năng lượng tới cảnh giới cao nhất, cậu sẽ giải phóng ra được quả cầu lửa sức mạnh. Cơ mà nếu cơ thể Yusuke không đủ sức để chịu đựng sức mạnh này thì cậu sẽ nổ tung. Trường hợp xấu nhất là cậu sẽ mất mạng. Sau khi nhận lấy Reiko Gyaku thì Yusuke đã gục ngã trong đau đớn. Ai cũng háo hức chờ đợi trận bán kết. Chỉ còn 4 đội nhất tranh slot vào chung kết. Vòng đầu tiên của bán kết, đội Onji sẽ tung xí ngầu để chọn cặp. Ra tên ai thì người đó sẽ vào thi đấu. Nếu trúng tên của Yusuke hay cô gái mặt nạ thì Hiei sẽ tự nguyện ra đấu thế hai người kia. Đúng như Hiei mong đợi, cậu là người đầu tiên ra sân. Với tốc độ thân sâu của mình, cậu hạ gục đối thủ trong tích tắc. Trong lúc đó, Yusuke đang tập luyện trong đau khổ. Thấy học trò của mình như vậy làm Genkai quan ngại về sức mạnh của cậu. Nhưng đây là cách rèn luyện duy nhất để giúp Yusuke đánh thắng Toguro. Đội Onji khá tự tin vì chúng nghĩ Hắc Long đang bị khóa. Momotaro tự cắt tay hắn để test thử kiếm của Hiei. Hắn hấp thụ sức mạnh của thanh kiếm rồi cosplay thành một con khỉ. Cơ thể lắm lông cứng như thép của hắn đã bẻ gãy kiếm của Hiei và đánh văng cậu vô khán đài. Hiei đã căng, cậu sẽ lấy tà nhãn để chiến với Momotaro. Kokuryuha là hiện thân của rồng lửa từ ma giới. Dù đã hồi phục yêu khí thì Hiei vẫn không đủ sức để triệu hồi nó. Mà cũng chả cần vì Hiei có thể lấy lửa của nhân giới để đốt Momotaro. Hắn tiếp tục biến hình để gia tăng tốc độ. Hiei tính làm món chim nướng nhưng Momotaro có thể hấp thụ sức mạnh từ kiếm và lửa của cậu. Để kết thúc trận đánh này nhanh gọn, hắn biến hình lần cuối rồi lao đến cắn cổ Hiei. Momotaro cứ nghĩ mình đã thắng nhưng lại bị cắt phăng một cánh tay. Hiei kết hợp lửa từ ma giới với yêu khí của mình rồi tạo ra vũ khí mới từ chuôi kiếm gãy. Sau khi giết được Momotaro thì Hiei cũng bị thương một chút. Trong khi cậu máu lửa muốn chiến tiếp thì Kuwabara cầu trời để được đấu sau cùng. Xí ngầu ra trúng tên Kurama với Urashima. Với tính cách tốt bụng, Kurama đã mắc khổ nhục kế của thằng lùn này. Hắn tung quả mù để răng lưới phép thuật, rồi dùng hộp thời gian biến cậu thành trẻ con cho dễ đập. Hắn nghĩ cậu đã ngủm vì không cảm nhận được yêu khí. Ngay sau đó tình thế đảo ngược 180 độ. Hộp thời gian giúp Kurama lấy lại được hình dạng yêu quái hổ ly của cậu. Urashima đã đánh thức sức mạnh nguyên thủy của Kurama. Hiei nhớ lại lần đầu gặp nhau, Goki kia không tin Kurama là yêu hồ trong truyền thuyết. Sau đó, hắn sợ hãi khi nghe Kurama nói cậu sẽ hiện nguyên hình. Nói vậy, chứ Hiei biết dù Kurama đã mạnh hơn rất nhiều, nhưng cậu chưa từng bộc lộ sức mạnh thực sự. Khán đài bắt đầu la ó vì không nhìn thấy gì. Urashima xin Kurama tha mạng cho mình. Hắn nói cả đám được bảo là tham gia cuộc thi này rồi nhận vũ khí từ Shishi Wakamaru chứ không biết gì. Chưa nói xong thì Urashima đã bị giết. Dù bị khói che mắt thì Shishi Wakamaru vẫn phóng kiếm cực chính xác. Khói tàn hết thì Kurama cũng biến lại thành con người. Một số khán giả đã kịp nhìn thấy hình dạng yêu hồ của cậu. Trong khi đó, Yusuke đang tàn tạ vì luyện tập quá sức. Pư cố đem nước uống cho cậu, nhưng nó đã ngất xỉu. Yusuke nhớ ra Pư có liên kết với linh hồn của mình. Nếu cậu yếu đi thì nó cũng sẽ chết theo. Nhờ quyết tâm cứu sống Pư mà Yusuke đã vượt qua thử thách này. Ba người chơi oẳn tù tì để xem ai sẽ đấu với Shishi Wakamaru. Cuối cùng Kuwabara đã giành được slot ra sân như ý muốn. Shishi Wakamaru có nguyên một fan club.
nên Kuwabara vừa ra sân là bị khán giả body Samsung. Trận này khá là nhẹ nhàng, Shishi Wakamaru múa lụa vài đường là thắng. Hắn cho Kuwabara bốc hơi không dấu vết. Cậu bị dịch chuyển đến chỗ thi đấu cũ rồi gặp nhóm Yukina. Sau khi tiễn Kuwabara đi thì Shishi Wakamaru sẽ đấu với Genkai. Hắn thấy sức mạnh và tốc độ của bà đã thay đổi. Genkai bị lộ mặt là một bà già chứ không phải là cô gái trước đó. Khán giả tức giận vì ban tổ chức tuyên bố đội của Yusuke không phạm luật. Toguro phải ra mặt giải thích là cả hai người kia đều là một. Thấy Genkai nổi tiếng xuất hiện làm cả đám yêu quái ngạc nhiên. Shishi Wakamaru lấy thanh kiếm chết chóc ra để đấu với Genkai. Thanh kiếm này kinh khủng đến mức yêu khí của nó còn mạnh hơn Shishi Wakamaru. Genkai phải thật cẩn thận vì bà chỉ còn đủ sức để ra 3 đòn nhất dương chỉ. Yukina thấy Hiei rất lạnh lùng và bí ẩn. Kuwabara dặn cờ đắt đừng có lại gần tên lùn hung dữ kia. Botan muốn cho Yukina biết về thân phận của hai anh em lắm, mà sợ Hiei quá nên đành giữ bí mật. Đang đến chỗ đấu trường thì họ gặp Yusuke nên đem cậu theo luôn. Toguro biết Genkai đã truyền lại tuyệt kỹ cho Yusuke. Hắn muốn lấy mạng của bà trước khi chung kết diễn ra. Tiếng gào thét phát ra từ thanh kiếm của Shishi Wakamaru làm khán giả ngất xỉu. Chưa hết, nó còn phát ra yêu khí tấn công những người xung quanh. Tầm này thì mạng sống là trên hết. Sợ bị ăn nên khán giả bỏ chạy gần hết. Chỉ còn mấy tên cố ở lại vì muốn xem Genkai lừng danh bị đánh bại. Thấy khán giả chạy ra hết nên Kuwabara vô hóng xem có gì hot. Cậu thấy yêu khí mạnh đến mức có thể nhìn thấy luôn. Shishi Wakamaru nghĩ mình ngon lắm nên vung kiếm thẳng tới Genkai. Bà lấy tay không đỡ lưỡi kiếm rồi hấp thụ đòn tấn công của hắn để đánh lại. Khi vận hết công lực thì Genkai đã trẻ lại. Shishi Wakamaru không ngờ lại thua thảm như vậy. Genkai nói mình không phải là người bảo vệ chính nghĩa, chỉ đơn giản là kẻ thù của bà là một trong số các yêu quái thôi. Toguro cho biết nếu không có sức mạnh siêu việt thì còn lâu mới đánh bại được Genkai. Bên đội kia chỉ còn lại Onji, hot boy Kuwabara đã trở lại để đánh với lão già. Xuất hiện ngầu bao nhiêu thì ào lẹ bấy nhiêu. Mới vô trận, Kuwabara đã bị nhốt vô quả cầu rồi biến lại về lại sàn đấu cũ. Cả nhóm Botan để lại Keiko bên ngoài để vô trong xem thi đấu. Lũ yêu quái tranh thủ lúc Yusuke đang ngủ say đến để kiếm chuyện. Vừa thấy tụi Rinku tới thì chúng nó đã bỏ chạy hết. Genkai đã thay cậu xử lý lão già này mà cũng không hẳn là già. Vừa nhìn gặp là Genkai đã biết bộ mặt thật của hắn. Onji thật ra là Matoka Suzuki, nickname là Suzuki đẹp trai. Suzuki ôm mộng trở thành huyền thoại nên mới tham gia cuộc thi này. Tên này không chỉ bị khùng mà còn ảo tưởng. Suzuki tuyên bố sẽ làm bá chủ thế giới sau khi giành chức vô địch. Khán giả phản đối thì bị hắn tung chưởng móc luôn tường. Suzuki tự tin Genkai không có cửa với mình vì hắn có thể thay đổi bước sóng của yêu khí rồi lấy cầu vồng để tấn công Genkai. Chưa hết đâu, Suzuki còn sâu cơ bắp rồi nghĩ mình ngang hàng với Toguro mà không biết Genkai đã giật đứt cái mũi già chân của hắn. Với mấy tên như Suzuki thì Genkai không cần dùng linh khí, chỉ cần dùng nắm đấm cơ bắp thôi cũng đủ khiến cho hắn tịt ngòi. Từ lúc ở ngoài đến giờ, Yusuke vẫn ngủ say như chết. Genkai nói không cần phải lo vì đến lúc quan trọng thì cậu ấy sẽ tự tỉnh dậy. Sau khi động viên Kuwabara thì Genkai đi mất. Cả khán đài đều ủng hộ đội Toguro. Đội của hắn vẫn thi đấu dù thiếu 2 thành viên. Karasu đã đưa linh khí vào đối thủ rồi kích nổ. Kurama thấy tên này chắc là đang giấu nghề đây. Bui thì lạnh lùng và tàn nhẫn. Hắn lấy cây rìu khổng lồ chém một phát tàn nát đối thủ, làm nội tạng bắn tùm lum lên khán đài. Suốt cả từ đầu đến giờ, hắn không hề nói một câu nào. Sở trường của Toguro Anh là giết người tập thể. Không chỉ vậy, hắn còn thích chơi đùa với con mồi của mình. Bên ngoài khu rừng đang là trận quyết chiến giữa Genkai với Toguro em. Genkai nói Kurama và Hiei hãy đến xem các đội khác chiến đấu. Hiei thì chả bao giờ nghe lời người khác. Trên đường về, Kurama gặp Bui và Karasu. Hắn cho biết hôm nay một người ở đội của cậu sẽ chết. Chỉ đứng gần thôi cũng đủ thấy hai khứa này quá là nguy hiểm. Kurama chắc chắn mình không thể đánh bại bọn chúng trong hình dạng con người. Genkai không ngờ bà đã gặp lại Toguro ở giải đấu này. So với 50 năm trước thì hắn không hề thay đổi. Hai người là đồng đội của nhau. Toguro muốn mãi mãi ở đỉnh cao nên hắn đã bán linh hồn cho quỷ dữ để đổi lấy sức mạnh như hiện tại. Vì không muốn thấy Genkai giả yếu đi nên Toguro sẽ tự tay giết bà. Một trong hai người phải chết thì trận đấu mới kết thúc. Yusuke cảm nhận được yêu khí từ Toguro. Cậu bật dậy rồi liền chạy đến chỗ của họ. Genkai lúc này chỉ còn lại 2 đòn nhật dương chỉ. Lúc Toguro vận dụng 80% công lực thì Hiei với Jin cũng cảm nhận được năng lượng khác thường này. Nắm đấm của Toguro mạnh như bom nổ. Hắn dùng một tay bóp nát nhật dương chỉ. Toguro thấy tiếc vì hắn không giết Genkai sớm hơn, lúc mà bà còn xinh đẹp và mạnh mẽ. Dù có thảm bại dưới tay Toguro
thì Genkai vẫn muốn chết mà ngẩng cao đầu, nhưng bà cần phải hy sinh cho tương lai của Yusuke. Khi cậu đến thì Genkai đã quá muộn. Từ lúc được mời tham gia giải đấu lần thứ 2, Genkai đã biết trước kết cục của mình. Đội của Genkai và Toguro đã giành chức vô địch vào 50 năm trước. Sau đó Toguro đã biến thành yêu quái để có sức mạnh vĩnh cửu. Từ ngày đó Toguro đã đợi một đối thủ ngang tài ngang sức với mình, nên hắn đã mời nhóm Yusuke đến để tỉ thí. Genkai dặn Yusuke không được đi vào vết xe đổ của hắn. Toguro nói nếu Genkai cũng lựa chọn như hắn thì đã không bị giết như vậy. Yusuke tức giận lao đến đấm Toguro. Chỉ cần một tay thì hắn cũng đủ hất bay Yusuke. Toguro háo hức khi thấy cậu đã mạnh hơn. Cuối cùng cũng có một đối thủ để hắn bùng xóa 100% sức mạnh. Hư được kết nối với tâm hồn của Yusuke. Thấy chủ nhân mình đau khổ thì nó cũng khóc theo. Những người khác cũng cảm nhận được nguồn sức mạnh của Toguro. Ngày mai đã là chung kết. Hiei đang khổ luyện để thành thạo Hắc Long, còn Kurama thấy cứ đà này thì mình không có tí cơ hội nào để thắng Karasu. Suzuki đến gặp Kurama với Kuwabara để đưa vũ khí cho hai người. Hạt giống quá khứ giúp Kurama biến hình thành hồ ly, còn Kuwabara có thanh kiếm thử thách. Nó sẽ thay đổi dựa trên tinh thần của chủ nhân. Suzuki nói hai món đều đang trong giai đoạn thử nghiệm nên sẽ có tác dụng phụ. Hồi trước Suzuki có đấu với Toguro. Sau khi thấy 30% sức mạnh của hắn thì Suzuki sợ quá nên xin thả mạng. Suzuki hy vọng nhóm Kurama sẽ thắng vì cậu muốn tin rằng trên đời này sẽ có người mạnh hơn Toguro. Yusuke tự trách mình vì cái chết của sư phụ. Koenma nói cậu không thể thay đổi được số phận. Nếu Yusuke cứ buồn bã như vậy thì sẽ ảnh hưởng tới tinh thần của cả đội. Yusuke vui hơn khi được Genkai cổ vũ từ trên thiên đường. Cậu bắn một cú lên trời thể hiện lòng quyết tâm của mình. Nhìn thấy linh đạn thì ai cũng bất ngờ trước sức mạnh mới của Yusuke. Đội của Toguro nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ khán giả. Sakio muốn mở một cánh cổng nối giữa ma giới và nhân giới. Mấy người trong ban tổ chức phản đối vụ này thì bị Toguro giết sạch. Tối đó, Kuwabara đang nghiên cứu thanh kiếm của mình. Cậu nhớ lại Suzuki nói linh khí của mỗi người khác nhau. Hãy truyền năng lượng vào thanh kiếm hòa hợp với nó. Đầu quắn chạy đi khoe Yusuke. Cậu quá sốc khi thấy thằng bạn đã mạnh hơn rất nhiều. Không chỉ Yusuke mà Hiei với Kurama cũng đã làm chủ được sức mạnh mới. Yusuke giấu chuyện của Genkai với cả đội, nhưng Kurama biết sự thật. Trong khi Hiei vẫn giữ im lặng, còn Kuwabara thì vô tri. Thành viên thứ 5 của đội Toguro là Sakio. Đội nào thắng 3 trận thì sẽ vô địch. Ông này ở đây cho đủ người thôi. Sakio tự tin đám Toguro sẽ dễ dàng vô địch nên không đến lượt hắn ra sân. Mà nói vậy thôi, chứ ổng cũng có đánh lại ai đâu. Koenma sẽ thế chỗ Genkai. Tiểu Diêm Vương cũng tham gia cho đẹp đội hình thôi. Ổng có nói trước là nếu có biến thì sẽ sủi liền. Để trả lại lời khiêu chiến hôm bữa, vòng đầu tiên Kurama sẽ ra đấu với Karasu. Shizuru an ủi Botan về chuyện của Genkai. Bà đã đến gặp Shizuru rồi nói mình không hề hối hận về quyết định này. Kurama phải câu thời gian để thuốc biến hình có tác dụng. Cơn mưa hoa của Kurama sắc bén như dao cạo. Sau khi Karasu bị thương thì hắn bắt đầu vô thế. Karasu có thể chuyển yêu khí vô cơ thể của mục tiêu. Hắn không cần đụng tay mà vẫn thiêu rụi được hết đống hoa. Ở hình dạng này, Kurama không đủ sức mạnh để cảm nhận được yêu khí của Karasu. Nếu Kurama có thể điều khiển được thực vật thì Karasu lại có thể tạo ra và điều khiển bom. Vì sức mạnh quá chênh lệch nên cậu không thể nhìn thấy đòn tấn công của Karasu. Hắn đã cho Kurama thấy đống bom tử thần của mình. May là Kurama đã biến hình kịp thời. Lúc này cậu đã thấy được yêu khí của Karasu. Kurama đã bị thương dù né được quả bom. Karasu liền thả mắt quỷ để bao vây cậu. Kurama dùng cây Mimosa để cho nổ hết đám này. Karasu ném bom để thiêu trụi cây ăn thịt người rồi bị nó đập gọn. Cứ tưởng là xong rồi, ai ngờ Karasu đã thoát được. Thấy Karasu bị rớt mặt nạ là Toguro biết sắp có biến. Dân chơi Karasu hết nhuộm tóc rồi đến hấp thụ nhiệt lượng để biến thành một trái bom di động. Sau đó cho nổ tung hết đấu trường. Kurama nghĩ cơ thể mình tự kháng thuốc nên đã biến lại dạng con người. Lúc này cậu không còn nhìn thấy được yêu khí của Karasu. Cậu liều mình áp sát hắn để cận chiến. Đây là một chiến lược nguy hiểm. Karasu nghĩ cậu cố tình làm vậy để cài hạt giống lên người hắn. Vừa bị dính bom bùn xong, Kurama tính đứng dậy thì Yusuke cảnh báo cậu đã bị bao vây. Kurama cố ý cận chiến để làm cho tim Karasu chảy máu. Nhưng Karasu không để ý chuyện này vì hắn bận lải nhải về gương mặt xinh đẹp của cậu. Bom vừa nổ cũng là lúc Kurama triệu hồi cây Vampire để hút máu Karasu. Kurama biến lại hình người không vì kháng thuốc mà vì sức mạnh hổ ly đã chuyển vào cơ thể con người của cậu. Nhờ vậy mà thoát chết. Lúc trọng tài đếm xong thì Kurama mới phản công. Dù Karasu chết thì đội của Toguro vẫn thắng. Kuwabara không biết là đội vô địch có thể chọn điều ước.
Nếu đội của Toguro thắng thì đám Yusuke sẽ bị tử hình. Hiei cũng không vừa, nếu đội mình thắng thì cậu sẽ giết sạch lũ ban tổ chức để từ nay về sau không còn mấy cuộc thi xàm xí này nữa. Hiei rất muốn đấu với Toguro, nhưng vì Genkai nên cậu sẽ nhường cho Yusuke. Mới có mấy ngày mà Hiei đã thành thạo Hắc Long. Nhìn cánh tay bị niêm phong của cậu là Kurama biết liền. Bui lấy đá từ sàn đấu quăng vào Hiei. Cái này là mồi nhử thôi. Trong lúc Hiei không để ý thì hắn đã bay lên đến trước mặt cậu. Nhưng cây diều khổng lồ của hắn đã bị Hiei nung chảy như sô-cô-la. Vì Bui quá mạnh nên hắn phải mặc giáp để kiềm chế bớt năng lượng. Sau khi cởi giáp thì hắn mạnh đến mức có thể bay lơ lửng. Hiei cũng gỡ bằng niêm phong để dùng Hắc Long tế sống Bui. Bui lên kế hoạch đánh Hắc Long bật lại để nó ăn Hiei. Sức nóng của ngọn lửa đã thiêu cháy hết đám yêu quái cấp thấp ở khán đài. Ai cũng nghĩ anh lùn đã hẹo nhưng không. Hiei đã trở lại siêu ngầu. Sau khi hấp thụ hết Hắc Long, dấu ấn hình con rồng trên tay cậu cũng biến mất. Hiei đã trở thành chủ nhân của một sức mạnh đỉnh cao vũ trụ. Hắc Long không chỉ là vũ khí, nó còn là năng lượng búp thêm sức mạnh cho người nào có được nó. Dù đã khổ luyện thì Bui vẫn bị đánh bại. Hắn tuyệt vọng nói Hiei hãy giết mình đi. Vì cái tính không thích nghe lời ai nên Hiei đã tha mạng cho hắn. Kuwabara nói hay là Hiei hốt luôn cái thằng còn lại đi, nhưng cậu đã vắt kiệt sức cho trận này. Tuyệt kỹ mạnh nào cũng có tác dụng phụ. Hiei đặt niềm tin vô đồng đội nên mới dùng Hắc Long. Cậu nói cả đám liệu mà đánh đấm cho đàng hoàng, nếu không cậu sẽ tính sổ từng đứa. Nói xong là Hiei gục luôn. Bình thường thì bố láo nhưng lúc ngủ thì y chang em bé. Hiei đã ngủ suốt 6 tiếng. Trận đấu của cậu đã đập nát nhà thi đấu nên Toguro đã đem sàn đấu cũ qua để thay thế. Kuwabara sẽ dùng linh kiếm để đánh với Toguro anh. Hắn phân thần để đánh lạc hướng cậu rồi đâm lén sau lưng. Toguro anh nói với Kuwabara là Genkai đã chết. Hắn còn múa rối để thêm cho thú vị hơn. Kuwabara giận vì mình là người duy nhất không biết chuyện của sư phụ. Cậu vận nội công để cường hóa cơ thể rồi lao đến Toguro anh. Kuwabara dùng linh kiếm từ xa để chặt đứt người Toguro. Cậu kiệt sức vì đã tốn quá nhiều linh khí. Sau khi giáp lại cơ thể, Toguro anh đã ghim chặt Kuwabara xuống sàn, nhưng cậu đã dùng linh kiếm để tiếp tục chém hắn. Kuwabara có thể biến hình linh kiếm như ý muốn. Cậu dùng vợt đập chuột để đập hắn nát bét. Kuwabara dẫn Yusuke vì đã giấu chuyện của Genkai. Kurama giải thích là thật ra Yusuke không có nói cho ai biết hết. Cậu và Hiei đã tự biết qua thái độ của Yusuke. Yusuke không muốn nói ra vì cậu vẫn chưa chấp nhận cái chết của Genkai. Để không phụ lòng của sư phụ, Kuwabara nói Yusuke nhất định phải chiến thắng. Sakio và Koenma cược mạng sống của mình cho trận này. Vì hai người không thể đánh đấm nên trận của Toguro với Yusuke sẽ phân thắng bại cho cả hai đội. Sakio đến từ một gia đình bình thường, nhưng hắn lại là một con quỷ khát máu. Hắn tham gia cờ bạc ở thế giới ngầm và tạo dựng danh tiếng từ đó. Sakio tự tin vì hắn chưa từng thua khi đặt cược tính mạng của mình. Toguro anh sống dài còn hơn Tiểu Cường. Hắn lại nhải về chuyện Genkai đã lụi tàn ra sao. Toguro anh tự tin hai anh em sẽ hóa kiếp Yusuke. Toguro em đã đấm thằng anh mình banh xác vì nó quá bố láo. Trận đấu được mong chờ nhất giữa Yusuke và Toguro đã chính thức bắt đầu. Toguro khởi động với 80% sức mạnh. Yêu khí từ hắn phát ra như axit làm khán giả hoảng sợ. Các vết thương của Kurama cũng không chịu được. Trong lúc đó, Koenma và Pu đã tạo kết giới để bảo vệ mọi người. Đứng trước yêu khí chết chóc của Toguro, Yusuke tâm tịnh như nước. Hai đấu sĩ bắt đầu ăn miếng trả miếng khá nhịp nhàng. Yusuke tập trung linh khí để tấn công, nhưng mấy đòn của cậu chỉ như gãi ngứa cho Toguro. Đến lượt hắn tung đấm về phía Yusuke, lực mạnh đến mức phá nát luôn sàn đấu. Yusuke rơi từ trên không xuống rồi bắn nứt dương chỉ. Toguro húc trọn linh đạn nên bay xa chục cây số. Đòn đánh của Yusuke đã cho nổ tung một góc của khán đài. Ai cũng thấy wow, không biết mấy ngày qua Yusuke ăn gì mà mạnh lên dữ vậy. Kuwabara muốn trọng tài đếm lẹ lẹ, nhưng Hiei nói sàn đấu đã bị phá hủy nên trận này sẽ chơi luật rừng. Hứng hết nguyên vụ nổ mà Toguro vẫn không bị sao. Chỉ dùng yêu khí thôi mà hắn đã phá được phòng vệ của Yusuke. Toguro tuyên bố hắn sẽ giành chức vô địch với 80% sức mạnh. Trong lúc tập luyện, Yusuke đã dùng xiềng linh khí để nâng cao linh lực. Đeo xiềng càng lâu thì sức mạnh sẽ càng tăng. Genkai dặn chỉ nên tháo nó ra khi đến giới hạn của mình. Vừa mở xiềng là Yusuke nhanh như chớp. Cậu đấm bay Toguro rồi tiếp chiêu liên hoàn trưởng không cho hắn cơ hội phản công. Nhưng vừa thấy ánh mắt của Toguro là Yusuke phải né ra liền. Cơ thể của hắn đã teo nhỏ lại. Toguro bắt đầu thấy thú vị nên hắn sẽ bung lụa hết 100% sức mạnh. Toguro đã đạt đến 100% sức mạnh. Nhiều khán giả đã chết vì không chịu nổi yêu khí từ hắn. Chizuru thấy người thường chắc chắn không thể thắng con quái vật này.
Toguro chỉ búng tay thôi mà đã đủ thổi bay Yusuke. Uy lực của nó mạnh như viên đạn bắn. Vừa lao tới là Yusuke bị đánh bật ra và gãy xương tay. Nhật dương chỉ bị hóa giải bằng tiếng thét của Toguro. Koenma thấy tên này quá nguy hiểm, phải chi Yusuke gặp Genkai sớm hơn 1 năm thì may ra. Sakio thấy đội của hắn thắng chắc rồi. Nếu chỉ như vậy mà giết Yusuke thì dễ dàng quá. Toguro dùng 100% sức mạnh là muốn phát huy năng lực tiềm ẩn của Yusuke, biến cậu thành kẻ mạnh nhất để đối đầu với hắn. Bản năng chiến đấu là thứ giúp Toguro tồn tại. Chiến đấu với kẻ mạnh là lý tưởng sống của hắn. Toguro hút linh hồn của khán giả để tiếp thêm năng lượng. Xung quanh nhà thi đấu dựng các bức tường để không cho ai chạy thoát. Đám yêu quái ra ngăn chặn Toguro cũng bị hắn quét sạch. Yusuke tức giận bay đến thì bị Toguro bẻ gãy tay rồi đá ra xa. Cậu không đủ sức mạnh để đánh bại hắn. Không muốn bị Toguro ăn nên giờ khán giả đổi qua cổ vũ cho Yusuke. Hắn cố ý nhắm vào chỗ của Keiko để chọc tức Yusuke. Genkai liên lạc qua Pư. Bà nói Botan với Shizuru mau lập kết giới để bảo vệ cả nhóm. Nhìn thấy Yusuke bị liên tục đánh, Keiko gục ngã trong tuyệt vọng. Genkai nói sức mạnh thực sự vẫn đang ngủ yên bên trong Yusuke. Toguro chỉ cần giết bạn bè của cậu thì sẽ thấy được sức mạnh tiềm ẩn. Yusuke thấy bà già điên thật rồi. Genkai dặn Yusuke phải cố mà thắng vì thế giới khắc nghiệt không có chỗ cho người yếu đuối. Toguro thấy ý kiến này hay đó. Hắn sẽ giết Kuwabara để kích hoạt khả năng của Yusuke. Cậu cố cản tên điên này lại, xong bị hắn đập tơi tả. Cả đội đã sẵn sàng đối đầu với Toguro, nhưng Kuwabara tự nguyện hy sinh để giúp Yusuke chiến thắng. Thấy Kuwabara bị giết ngay trước mắt, Yusuke đã thức tỉnh sức mạnh của mình. Toguro thấy rùng mình và phấn khích trước sức mạnh mới của Yusuke. Ai cũng cảm nhận được năng lực của Yusuke đang tăng vọt lên. Toguro nói Yusuke muốn mạnh như hắn thì phải gạt bỏ hết quá khứ với cảm xúc. Nhưng với Yusuke thì khác. Nhờ sức mạnh tình bạn mà cậu mới có ngày hôm nay. Toguro định giết hết cả đội để thông não cho Yusuke thì bị chặn lại. Yusuke từng thấy nhụt chí vì Toguro quá mạnh. Giờ thì khác rồi. Mong muốn bảo vệ mọi người đã tiếp thêm dũng khí chiến đấu cho cậu. Yusuke đấm bay Toguro rồi giáng xuống một cú nhất dương chỉ. Yusuke sẽ dồn hết lực để ra đòn quyết định. Cậu thách hắn có thể đánh lại mình. Toguro biến hình với sức mạnh vượt qua 100%. Trong khi đó Yusuke dồn hết mọi công lực cho đòn cuối này. Cậu đã chuẩn bị tinh thần để hy sinh. Sau khi tấn công Yusuke không gục ngã tại chỗ. Lần đầu tiên Toguro phải ra sức chống đỡ. Hắn bóp nát dương chỉ thì cơ thể cũng bị phá hủy. Yusuke là người đầu tiên mà Toguro phải dùng hết toàn bộ sức mạnh để đánh. Hắn công nhận nhờ sức mạnh tình bạn mà Yusuke đã đạt đến 120% công lực. Sau khi cho Toguro bay màu thì đội của Yusuke đã giành chức vô địch. Yusuke tội lỗi không thể cứu được Kuwabara. Cơ mà thằng bạn vẫn còn sống nhăn răng. Kuwabara đã thoát chết. Mọi người chỉ hùa nhau diễn kịch để giúp Yusuke bộc lộ sức mạnh. Hai ông nhõi la vào vô đấm nhau tơi bời. Yusuke thấy lạ vì Toguro đã tha mạng cho Kuwabara. Kurama nghĩ chắc là Toguro không muốn giết Kuwabara đâu. Hắn chỉ muốn đạt được mục đích của mình là đấu với một người có sức mạnh tương xứng thôi. Kèo này Sakio đã thua. Hắn muốn ra đi trong kiêu hãnh nên cho nổ đấu trường để cả đám chết chùm. Kuwabara thấy vậy liền chạy đến chỗ Yukina. Trong lúc nguy hiểm thì Hiei đã nhanh chân cứu em gái. Yusuke quay Keiko để cho tỉnh lại thì bị ăn đập nên ngất xỉu. Cô đành cõng Yusuke chạy ra ngoài với mọi người. Dù điều ước của Yusuke không thành hiện thực cũng không sao, vì cậu biết Genkai trên thiên đường đang rất tự hào về họ. Thi đấu có 10 ngày mà dài như cả năm vậy. Pư đã cắt liên lạc với âm giới nên Yusuke không thể nói chuyện với Genkai được nữa. Toguro đã tự chọn hình phạt nặng nhất. Koenma điều tra về quá khứ của Toguro. Vào 50 năm trước, yêu quái Kairen giết hết người thân và đồng đội của Toguro. Hắn luôn nghĩ mình là kẻ mạnh nhất, nhưng lúc đó hắn lại không cứu được mọi người. Vì quá tuyệt vọng nên Toguro đã bán linh hồn cho quỷ dữ. Hắn giết chết Kairen rồi giành chức vô địch. Sau đó Toguro đã ước được biến thành một quái vật hùng mạnh. Koenma nghĩ Toguro vẫn không thỏa mãn khi báo thù. Hắn thấy mặc cảm tội lỗi quá lớn nên đã tự hành hạ bản thân bằng cách tìm kiếm sức mạnh đỉnh cao. Genkai khuyên Toguro nên suy nghĩ lại, vì chuyện ngày xưa không phải lỗi của hắn. Toguro cũng đã chuộc tội đủ rồi, nhưng hắn vẫn kiên quyết chọn con đường khó khăn nhất. Toguro nói Yusuke vẫn cần Genkai hướng dẫn để không đi vào vết xe đổ của hắn. Do đó, Genkai đã được hồi sinh, còn nhóm của Yusuke vui vẻ vì cuối cùng cũng được về nhà. Nhưng cả nhóm không biết drama sấp mặt đang đợi mình ở phía trước. Có nhiều chuyện kỳ lạ đang xảy ra ở nhân giới. Gần đây xuất hiện những người có năng lực siêu nhiên. Đến Koenma cũng thấy vụ này rất gân cấn. Botan kể Toguro là người đã yêu cầu hồi sinh Genkai.
Cả đám nghĩ chắc giữa hai người này từng có ân tình gì đó. Sau cuộc thi thì Kuwabara đã mất hết sức mạnh, còn Yusuke thì bị mấy đứa trưởng khác kiếm chuyện. Chúng là những kẻ sở hữu năng lực siêu nhiên. Tụi nó cố ý thả Pư để con chim chạy về báo tin Yusuke bị bắt cóc. Kuwabara nhận được thử thách đấu. Tụi nó bắt Yusuke làm con tin để Hiei và Kurama ra mặt. Hai người chạy đến trường của Kurama để tìm cậu, rồi lấy còi Itako để gọi Hiei. Vì trả hết nợ nần với Yusuke rồi nên Hiei không muốn dính vô rắc rối nữa. Kurama nói giờ mình sẽ đi đập nhau với mấy đứa có siêu năng lực. Botan còn hứa sau vụ này âm giới sẽ xóa án rồi thả tự do cho cậu. Hiei ok luôn vì thấy vụ này cũng ngon phết, nên Botan đem theo mấy món bảo bối âm giới đến chỗ hẹn. Đây là một ngôi nhà lạ lùng, đã vô nhà rồi thì không được nói từ nóng. Một tên trong đám này là bạn học với Kurama. Kaito muốn thách đấu cả nhóm để thử sức. Căn phòng này là lãnh địa của cậu. Các sức mạnh khác đều bị vô hiệu hóa. Nếu ai nói từ cấm thì sẽ bị lấy đi linh hồn. Hiei vừa nói xong thì bị bắt mất. Lãnh địa của Kaito có bán kính tối đa 10 mét. Kuwabara thấy bực vì Hiei luôn làm theo ý mình. Cậu muốn bỏ hắn lại để đi tiếp, nhưng muốn ra khỏi căn phòng thì cả nhóm phải lấy được chìa khóa và chơi theo luật của chúng. Botan và Kuwabara bất ngờ bị bắt mất linh hồn. Thì ra là họ đã nói những từ có thể ghép lại thành từ nóng. Thêm nữa, cũng không được nói những từ đồng âm. Chỉ còn lại mình Kurama. Cậu đã dùng dây leo để lấy được chìa khóa đi tiếp. Kurama thách Kaito đổi từ cấm. Cậu sẽ là người chọn từ mới. Kurama đảm bảo trận đấu chỉ có 26 phút thôi. Cậu sẽ khiến Kaito biết thế nào là gậy ông đập lưng ông. Từ cấm chỉ là một từ, bắt đầu từ Z đến Y dài. Sau mỗi phút sẽ thêm một chữ ngược lên của bảng chữ cái. Chỉ cần 26 phút là hết. Tóm lại, luật chơi là không được nói những từ có chứa chữ cái bị cấm. Kaito khá tự tin vì cậu là chuyên gia ngôn ngữ học. Vừa đi vệ sinh ra thì Kaito thấy đồng bọn ngất xỉu. Phải đi qua 3 cánh cửa thì mới vào được căn phòng phía sau. Kaito đang giữ chìa khóa cửa thứ 2, còn chìa khóa cửa thứ 3 đã bị giấu đi. Cả căn phòng đã biến thành rừng rậm Amazon. Kaito cố gắng giữ im lặng nhưng cũng không lại Kurama não to. Cả nhóm không thể phá cửa phòng để cứu Yusuke vì chỉ cần manh động thì cậu sẽ gặp nguy hiểm. Cả nhóm phải tách nhau ra. Botan dùng bảo bối để mọi người biết được tình hình của nhau. Màu sắc của nó sẽ thay đổi theo tình trạng của người đeo. Xanh là vẫn ok, vàng là bị thương nhẹ, còn đỏ là bị thương nặng. Yusuke đang bị Kido bắt. Cậu có thể đạp lên bóng của mục tiêu bắt giữ họ. Kido nói có kẻ giả mạo trong nhóm. Yusuke phải tìm ra tên đó trong 10 phút. Nếu dám đánh Kido thì con tin sẽ gặp nguy hiểm. Yusuke bắt đầu mở sâu hỏi đáp. Nhờ vậy mà Kuwabara mới biết Hiei có em gái. Mà có hỏi thế nào, Hiei cũng không chịu nói tên em mình. Kuwabara chỉ cho Yusuke miếng dán tám tử. Chỉ có người dán mới gỡ được nó ra. Nhưng cả nhóm đều có thể gỡ ra. Kẻ giả mạo Yanagisawa có năng lực copy đỉnh chóp. Cậu có thể sao chép thái độ, đặc điểm, ký ức và tất cả mọi thứ. Cách duy nhất để giải thuật copy là Yusuke phải đánh tên giả mạo bất tỉnh. Cậu biết ngay đó là Kuwabara. Vì Hiei và Kurama quá mạnh để bị bắt cóc. Tụi nó cũng sẽ không bắt con gái. Chỉ còn lại đầu quắn là mục tiêu hoàn hảo. Genkai là người đứng sau vụ này. Bà muốn test năng lực của nhóm Kaito, đồng thời để nhóm Yusuke biết phải luôn đề cao cảnh giác. Do lỗ thủng của bóng tối nên họ đã có được siêu năng lực. Ai đó ở nhân giới đã kế thừa tư tưởng của Sakio. Cánh cửa nối giữa hai thế giới nằm ở Mushiyori. Koenma nói nó đang được mở rộng khá là nhanh, cho đến lúc cánh cửa mở xong sẽ có 4 giai đoạn. Bắt đầu từ các yêu quái cấp thấp đến những người có siêu năng lực, các yêu quái cấp cao hơn và cuối cùng là yêu quái cấp S sẽ lên nhân giới. Cỡ như Toguro chỉ mới cấp B thôi. Koenma chỉ cai quản một phần nhỏ của ma giới, càng xuống sâu thì càng nguy hiểm. Họ dùng sức mạnh phép thuật để bảo vệ cánh cửa khỏi bọn yêu quái mạnh. Đứng sau vụ này là Toguro Anh với đồng bọn của hắn. Lúc này chỉ có yêu quái cấp thấp mới lọt qua cánh cửa, nên Sensui phải tìm một người đủ mạnh để phá phong ấn. Năng lực của nhóm Kaito gồm có Kido đạp bóng, Yanagisawa xào chép và Kaito là cấm ngữ. Họ sống ở thành phố Mushiyori, chỗ đó đang bị yêu khí ảnh hưởng. Lúc biết mình có siêu năng lực, họ đã đến nhờ Genkai tư vấn. Chỉ còn 3 tuần nữa là cánh cửa sẽ mở. Yusuke tính chạy đi tính sổ với tụi nó thì bị túm lại. Genkai nói mình phải điều tra về kẻ thù trước. Hiei muốn biết cậu đang ở cấp độ nào. Koenma nói Hiei là cấp B trung cấp, còn Toguro là cấp B cao cấp. Cách đây nửa năm, Hiei chỉ ở cấp D thôi. Cái này chứng tỏ cậu đã cực kỳ tiến bộ. Nói qua nói lại thì Hiei rút khỏi vụ này vì cậu chỉ muốn quay về ma giới. Kurama thấy vì thằng bạn bị yêu khí ảnh hưởng nên mới cư xử như vậy. 2 ngày sau, đi đến đâu cũng thấy quái vật. Kido muốn bảo vệ thành phố này.
Trong lúc nhóm Yusuke đi vào lãnh địa của kẻ thù, thì nhóm Kurama đã biết thủ phạm đang ở trung tâm lỗ hổng dưới lòng đất. Trong quán mạt trược, có người có năng lực đọc suy nghĩ trong phạm vi 30m. Tên này tự tin cho cố vô, rồi cũng bị Yusuke cho ăn đạp. Yanagisawa sao chép năng lực của Murata để moi thông tin, nhưng tên này cũng chả biết gì. Cả đám ngồi tìm thủ phạm trong đám đông, thì tự nhiên Murata toát mồ hôi vì nghe được suy nghĩ của kẻ sát nhân. Vừa chỉ cho Yusuke xong là Murata bị bắn. Murata nói hắn đọc được suy nghĩ của tên kia là chúng có 7 người. Chúng sẽ đào mộ chôn hết nhân loại. 7 tên đó là thiên sứ, vệ sĩ, xạ thủ, thực khách, game thủ, bác sĩ và thủy thủ. Genkai nghĩ mấy biệt danh này chắc nói về sức mạnh đặc trưng của mỗi người. Yusuke thấy tên cao cao kia nhìn khá là nguy hiểm. Với thị lực 11/10, Genkai nói kẻ đã bắn Murata là một người khác. Hắn dùng cục gôm thay cho đạn, trên đó vẫn còn linh khí của con người. Kẻ đã tấn công Murata chính là xạ thủ bắn tỉa Hagiri. Có kẻ vừa mở rộng lãnh địa ngay bên trong bệnh viện. Họ đoán chắc là tên bác sĩ. Cả nhóm bị bọ ma giới tấn công, nhưng người thường thì không thấy được mấy con này. Trong lúc cả nhóm chia nhau ra đi tìm bác sĩ thì Kido đã bị hắn tấn công. Cả bệnh viện đều là lãnh địa của Kamiya. Hắn đánh lạc hướng mọi người rồi làm cho Kido tê liệt toàn thân. Cậu cố giữ Yusuke ở lại rồi dùng bóng để viết tên hung thủ. Bị Yusuke phát hiện nên Kamiya thay đổi kế hoạch. Hắn giết hết người trong bệnh viện rồi quay qua tấn công Yusuke. Yusuke chỉ muốn bắt sống chứ không muốn giết. Kamiya có thể sinh ra virus từ suy nghĩ và có thể tự tái tạo lại cơ thể. Phải giết Kamiya thì mới cứu được người bị nhiễm virus. Hắn nói mình đã biến thành yêu quái chứ không phải là con người nữa. Kamiya muốn mở cánh cửa ma giới để hóa kiếp cho nhân loại. Hắn tự chế ra vaccine miễn nhiễm với đau đớn nên không sợ mấy cú đấm của Yusuke. Yana hỗ trợ Yusuke bằng cách giả làm y tá để tấn công hắn. Murata nói Yusuke cẩn thận, đừng để bị mắc bẫy của tên lang băm đó. Yusuke đành phải giết hắn để cứu mọi người. Sau đó Genkai đã cứu sống Kamiya. Bà nói Yusuke không cần quan tâm đến mấy kẻ vô nhân tính như hắn. Sau khi bị bắt lên đồn, Kamiya nói về lý tưởng cao đẹp của hắn là tiêu diệt bản thân cùng với nhân loại. Yana được bồ tàn chữa trị, còn Kido thì phải nhập viện. Linh khí của cậu cũng đã cạn kiệt. Kẻ địch khá nguy hiểm nên mọi người quyết định sẽ không tự ý hành động nữa. Koenma nói thời hạn chỉ còn lại 1 tuần. Cánh cửa đang được mở rộng từ dưới lòng đất. Lối đi vào đó nằm trong một hang động ở ngoại ô. Vừa nghe xong là Yusuke muốn đi liền cho nóng, nhưng hôm nay Kuwabara lại bận đi đua idol, còn Kurama thì cũng biến mất. Yusuke muốn đánh lẻ thì bị Genkai cản lại. Cậu bực bội nên bỏ đi chơi game. Trong lúc đó trên đường về, nhóm Kuwabara đã bị yêu quái tấn công. Khi kết hợp máu với nước thì Mitarai có thể tạo ra thủy quái. Hắn biết được Kuwabara đang mất sức mạnh nên mới tấn công cậu. Với sức của người thường thì Kuwabara khó mà thắng được. Genkai giận Yusuke vì lúc nào cũng hành động cảm tính, bỏ thằng bạn một mình trong lúc nó đang mất hết sức mạnh. Dù không có linh lực nhưng Kuwabara vẫn cố gắng để cứu bạn mình. Khi nguy hiểm cận kề thì sức mạnh của cậu đã trở lại. Linh kiếm của Kuwabara lúc này có thể cắt xuyên qua các chiều không gian. Mitarai nhận ra đây là khả năng mà bọn chúng đang tìm. Kuwabara phá vỡ lãnh địa để tấn công Mitarai, nhờ vậy mà cả đám mới thoát chết. Còn cậu đem Mitarai về để trị thương cho hắn. Sau khi tỉnh lại, Mitarai nói nhân loại sắp bị diệt vong. Hắn tin là sau khi xem cuốn băng ngày đen tối thì nhóm Yusuke cũng sẽ nghĩ như chúng. Cuốn băng này là tài liệu mật của âm giới, ghi lại những tội ác kinh khủng nhất của con người. Yusuke nói đầu quán cứu Mitarai vì cậu ta chỉ đơn giản là muốn giúp đỡ hắn. Mitarai đã bị khủng hoảng tinh thần sau khi xem xong cuốn băng. Hắn thấy nhân loại không xứng đáng để sống. Sau khi gặp Koenma thì Kurama nghĩ ông ta đã biết chùm cuối là ai. Koenma nói đó là Sensui Shinobu, một cựu thám tử âm giới. Hắn là người tôn sùng chính nghĩa. Sensui đã lấy cuốn băng rồi biến mất vào 10 năm trước. Vì hắn rất mạnh nên lần này Koenma sẽ đến nhân giới để giúp nhóm Yusuke. Sensui là người có khả năng tâm linh rất nhạy. Từ nhỏ hắn đã phải luôn tự bảo vệ mình khỏi yêu quái. Đối với Sensui thì lũ yêu quái là kẻ thù. Nhiệm vụ cuối cùng của Koenma giao cho Sensui là đóng cánh cửa bóng tối vĩnh viễn. Trong quá trình điều tra, Sensui đã phát hiện tổ chức bí mật buôn bán yêu quái của Sakio. Sensui tận mắt chứng kiến con người tra tấn yêu quái một cách khoái chí. Sensui bị sốc vì điều này trái với đức tin của hắn. Sau khi giết toàn bộ người ở đó, Sensui bắt đầu xem cuốn băng ngày đen tối và chống lại nhân loại. Sensui tin rằng hắn được giao sứ mệnh trừng phạt loài người vì tội lỗi của họ. Từ vụ đó thì Koenma rút kinh nghiệm. Sau này ông đã chọn ra một thám tử khác hơi vô tri một xíu. Thì là Yusuke chứ ai. Sensui là người đã làm gì thì phải làm tới bến mới chịu.
hắn bất ngờ đột kích nhà Yusuke. Sensui biết trước là Mitarai sẽ thất bại nên tự mình đến để bắt Kuwabara. Cậu vội chạy đi bảo vệ Mitarai rồi cùng Yusuke đuổi theo chúng. Sensui thông báo 2 hôm nữa là cánh cửa sẽ mở. Koenma dặn Yusuke không được cận chiến với Sensui vì hắn cũng dùng được linh đạn. Yusuke muốn test trình của Sensui. Đúng như Koenma nói, hắn hoàn toàn ao trình cậu. Sensui là bậc thầy về Reshuken, một kỹ thuật cận chiến mạnh nhất. Sau đó hắn dùng linh đạn ra tín hiệu cho đồng bọn hành động. Mục tiêu của Sensui là Mitarai nên hắn bắn linh đạn vào nhà của Yusuke. Thế một mình thằng bạn làm không lại Sensui nên Kuwabara lao ra hỗ trợ. Vì chưa điều khiển được linh kiếm nên cậu bị Sensui cho ăn đập. Kurama cũng đến giúp nhưng đầu quán đã bị bắt cóc. Yusuke bắn hết sức để chặn cái xe lại. Cậu sợ nhất dâng chỉ sẽ làm Kuwabara tàn xác, nhưng Kuwabara nói cứ chịu đi không sao đâu. Sensui bắn linh đạn để chặn tụi Yusuke lại. Thanh niên đã đạp xe dí theo cho bỏ tức. Sau cú linh đạn của Sensui thì nhà Yusuke cũng tàn nát. Trong lúc nguy hiểm thì Botan đã che chắn cho Mitarai. Kurama nói ở đâu cũng có người này người kia. Con người không phải ai cũng xấu xa như cậu nghĩ. Thấy được lòng tốt của những người này, Mitarai cũng muốn giúp mọi người một tay. Yusuke vẫn đang trâu bò dí theo xe của Sensui. Cậu bị Hagiri theo sau rồi ná đạn. Hắn còn tặng cậu thêm mấy tattoo lên người. Hagiri đe dọa từ nay Yusuke sẽ không thể ăn ngon ngủ yên rồi đi mất. Hết mưa đá rồi đến mưa dao, Hagiri chuyến này muốn diệt Yusuke tận gốc. Đạn bay theo hướng mấy ký hiệu người Yusuke. Nếu không tìm được chỗ ẩn náu của Hagiri thì Yusuke sẽ nguy to. Lãnh địa của Hagiri là 200 mét. Hắn có thể dùng linh khí để bắn mọi thứ, xe tải cũng có thể lấy làm đạn. Hagiri nghĩ đã giết được Yusuke nhưng cậu đã được Hiei cứu thoát. Hiei thấy mọi chuyện đang ngày càng thú vị vì cánh cửa dẫn đến ma giới sắp được mở ra. Vừa thoát chết là Yusuke lại muốn đâm đầu vào hoàng cọp. Hiei phải đấu tay đôi với Yusuke để làm nguội cái đầu của thằng bạn. Cậu muốn nhắc Yusuke phải tỉnh táo vì kẻ thù lần này rất mạnh. Yusuke lấy cuốn băng ngày đen tối ra để dụ dỗ Hiei đi chung với mình. Cậu nói nếu hạ được Sensui thì Hiei sẽ có được tài liệu tuyệt mật của âm giới. Ngay xong, Hiei cũng thấy ok phết. Cậu còn nói mình rất ghét mấy khứa yêu quái tôm tép nên sẽ giúp Yusuke đóng cánh cửa ma giới. Yusuke quay lại cùng với Hiei. Mọi người tập trung đông đủ rồi bàn kế hoạch đi vô hang động. Mitarai nói phải cẩn thận tên thực khách vì hắn có thể hấp thụ năng lực của người khác. Nhóm 4 người sẽ đi vào trong trước. Kurama lấy hoa để đánh dấu đường đi. Tới nửa đường thì họ gặp lãnh địa của tên game thủ Amanuma. Để qua được thì cần có đủ 7 người. Cả bọn phải vòng ra đón nhóm của Genkai đến rồi bắt đầu chơi nhập vai. Kurama từng thấy trò chơi này trên tạp chí game. Cậu giải thích là đội giành được tỷ số 4-0 trước là thắng. Cả nhóm sẽ chọn ra 4 người chơi. Kurama biết chắc Amanuma sẽ ao chỉnh máy tính nên dặn mọi người phải cẩn thận. Game đầu tiên là thi đấu tennis giữa Mitarai với quỷ thể thao. Amanuma bắt đầu nói về quá khứ của Mitarai để làm cậu phân tâm, nhưng Mitarai vẫn thắng trò chơi này. Tiếp theo là game bắn súng ở level 6. Genkai đã thắng mà không mất mạng nào, còn Yanagisawa thì nhờ sao chép Kaito mà cũng qua ải ở trò chơi xếp gạch. Cả nhóm đã thắng 3 trận liên tiếp, chỉ cần vượt ải cuối là xong. Kurama và Kaito sẽ đấu vòng cuối cùng với Amanuma. Trò đầu tiên là thi vấn đáp. Kurama biết là thằng nhóc mạnh hơn mấy con boss nhiều nên dặn Yusuke là nếu thấy team mình thua thì cứ chạy đi. Mitarai nói Amanuma có thể hiện thực hóa game, nhưng đây là lần đầu cậu thấy thằng nhóc dùng siêu năng lực. Kaito thi vấn đáp với Amanuma. Ai trả lời đúng 10 câu trước sẽ thắng, còn sai 3 câu liên tiếp thì sẽ thua. Thằng nhóc chấp Kaito đi trước 5 câu. Chưa cần nghe hết câu hỏi là Kaito đã biết đáp án. Vì cậu thuộc hết tất cả câu trả lời trong game nên giành được tỷ số 5-0. Qua câu thứ 6, Amanuma đã nhấn chuông trước câu hỏi nên chả có gì hiện lên trên màn hình. Nhưng cậu nhóc vẫn đoán đúng cả câu hỏi và đáp án. Thứ tự câu hỏi là ngẫu nhiên. Bằng cách bỏ qua 5 câu đầu tiên, Amanuma đã tìm ra quy luật của game này. Dù thua, nhưng Kaito nghĩ Amanuma chỉ muốn chơi game chứ không hề có ý xấu. Kurama nói trò này là cái bẫy để giam cả nhóm ở đây. Nếu không nhanh thoát ra thì cánh cửa sẽ được mở. Họ phải chơi đến khi thắng thằng nhóc. Nếu bỏ cuộc giữa chừng thì tất cả sẽ chết. Sức mạnh của Itsuki đang tăng lên. Hắn nói chỉ cần 2 giờ nữa là sẽ mở được cánh cửa. Không ai có thể sử dụng được sức mạnh trong lãnh địa của Amanuma, nên Hiei sẽ đánh một giấc trong lúc chờ bạn mình chơi game. Kurama biết là thằng nhóc chỉ bị Sensui lợi dụng. Tiếp theo là trò xếp gạch 3-7. Người chơi phải xếp được 3 viên gạch cộng lại bằng 7. Đây là trò chơi sở trường của Amanuma.
nên Sensui nói nhóc hãy chơi trò chơi này. Dù cánh cửa ma giới mở ra thì Amanuma vẫn được an toàn trong lãnh địa, nhưng Kurama nói nếu Amanuma thua thì nó sẽ chết. Đó là kết cục của chùm cuối trong game. Đây là lần đầu Amanuma dùng siêu năng lực. Giờ thằng nhóc mới biết Sensui muốn thí mạng của nó để giữ chân nhóm Yusuke. Genkai cho rằng Sensui nghĩ họ sẽ cố thua để giữ mạng cho Amanuma. Nhưng game này Kurama sẽ thắng. Dù nhẫn tâm nhưng cậu thấy không còn cách nào khác. Càng nghĩ thằng nhóc càng sợ hãi. Amanuma nói nó không muốn chết. Cuối cùng thì Kurama đã phá đảo game, đưa cả nhóm đi tiếp. Koenma đã xin phép cha để dùng sức mạnh từ cái tỳ giả. Trước khi vô hang động, ông dặn Botan nếu thấy bất động hãy báo ngay cho Diêm Vương Enma. Theo kế hoạch thì Genkai ở lại với nhóm Kaito, còn Mitarai sẽ dẫn 3 người kia đi tiếp. Họ đã đến được chỗ của Sensui, chỉ còn nửa tiếng nữa thì cánh cửa ma giới sẽ mở. Sensui nói đám yêu quái thông minh sẽ thăng lên cấp B, còn lũ yêu quái cấp A thì ngang hàng với những người đang đứng đầu tôn giáo hoặc những tên quái vật trong truyền thuyết. Hắn ra điều kiện, nếu nhóm Yusuke giết được Makibara thì hắn sẽ thả Kuwabara. Tên này khá là tự tin vì hắn đã hấp thụ năng lực đọc suy nghĩ của Murata. Hắn khiêu khích Kurama về chuyện cậu đã hy sinh Amanuma để tới được đây. Chưa tới được 1 giây là Kurama đã giết hắn, nhưng cậu biết đây thật ra là Toguro Anh. Sau khi bị em trai giết, hắn đã tái sinh và gặp được Sensui. Hắn đã giết chết tên thực khách với mấy người khác. Kurama đã gieo hạt giống vào người của hắn. Cậu dùng khói để giữ mầm bệnh của cây ảo giác bên trong rồi để nó tấn công Toguro Anh. Loài cây này chỉ biến mất khi con mồi đã chết. Với khả năng tự hồi phục của mình, hắn sẽ mãi mãi mắc kẹt và chiến đấu trong địa ngục của ảo tưởng. Sensui vừa thả Kuwabara là hắn bắt lẻ Yusuke để ra solo với mình. Itsuki đã bắt nhóm của Kurama nhét vào bụng của yêu quái sống trong khe hở không gian. Itsuki là kẻ điều khiển bóng tối. Hắn có thể tự do đi lại giữa các chiều không gian rồi bắt yêu quái cấp thấp làm đệ. Ngày xưa, Sensui nổi tiếng là một thám tử linh giới cực mạnh, nhưng hắn đã tha mạng cho Itsuki. Sau khi nói chuyện với nhau thì Itsuki bắt đầu say mê Sensui nên quyết định đi theo tên này. Itsuki muốn thay đổi thế giới đã vấy bẩn tâm hồn của Sensui. Hắn nhận ra bóng tối tuyệt vọng càng lớn thì Sensui sẽ càng mạnh hơn, nên hắn sẵn sàng giúp Sensui làm tất cả mọi thứ. Nếu giết Itsuki thì cả nhóm sẽ bị kẹt trong bụng con quái vật, nên chỉ có thể ngồi yên và xem trận đấu ngoài kia. Sensui đã sụp đổ tam quan sau khi làm thám tử âm giới. Hắn nói Yusuke cũng sẽ như mình thôi, nhưng Yusuke phản đối chuyện nhân danh chính nghĩa mù quáng để tiêu diệt nhân loại. Sensui nói hắn không mạnh bằng Yusuke, nhưng với kinh nghiệm dày dặn thì có thể dễ dàng thắng cậu. Sau khi nhận liên hoàn đấm từ Yusuke, cậu thấy người hắn cứng như đá vậy. Các vết sẹo đều do Sensui tự gây ra khi luyện tập, vì hắn chưa bao giờ bị thương khi chiến đấu. Sensui có thể điều khiển nhiều linh cầu cùng một lúc. Yusuke có cố thế nào cũng không thể né được. Cậu còn bị Sensui đá cho một cú văng chí mạng. Với kinh nghiệm từng bị hội đồng thì Sensui có thể tạo ra nhiều đòn tấn công cùng lúc. Giới hạn linh lực của hắn cũng nhiều hơn gấp 10 lần Yusuke. Yusuke bị bắn tơi tả nhưng vẫn không bỏ cuộc. Cậu xuyên qua các linh cầu rồi tiến đến đánh trực diện với hắn. Yusuke đã nhảy xuống hồ bơi để tranh thủ chút thời gian phục hồi. Sau đó ngoi lên dập Sensui liên tục để knock out tên này. Sensui bất ngờ là một phát xuyên người Yusuke. Hắn như biến thành một người khác hẳn. Itsuki nói vì bị chấn thương tâm lý trong lúc chiến đấu nên Sensui có đến 7 nhân cách. Người Yusuke đánh nãy giờ là Minoru. Các đòn tấn công của Yusuke làm hắn bị sốc nên hắn đã gọi Kazuya ra. Chỉ có Kazuya mới dùng súng. Hắn là kẻ sát nhân điên cuồng, thích ra tay với trẻ sơ sinh. Kazuya định giết Yusuke thì Koenma đã đến. Yusuke nãy giờ cũng đang dồn sức cho một đòn cực mạnh. Thấy vậy Sensui liền quăng cậu ra xa. Kazuya nói các nhân cách đã thống nhất sẽ không nghe lời Koenma nữa. Ngoài nhân cách chính là Sensui thì có 3 nhân cách khác chuyên chiến đấu và 3 nhân cách chuyên giải phóng mấy công việc khác. Trong số đó có Naru, một cô gái yếu đuối thường tâm sự với Itsuki. Nếu Sensui không chịu dừng lại thì Koenma sẽ truyền linh khí vào Mafukan để phong ấn cánh cửa thêm vài trăm năm nữa. Hắn phải giết Koenma hoặc phá hủy Mafukan thì mới thoát được. Koenma đã chuẩn bị tinh thần để bị nhốt ở ma giới cùng Sensui. Ông thấy mình phải có trách nhiệm vì đã chọn hắn làm thám tử. Yusuke giật lấy cái tí giả của Koenma. Cậu không muốn ông phải hy sinh bản thân mình. Yusuke thấy Kazuya không đủ trình để đấu với cậu nên muốn hắn đổi qua tên khác. Sau khi bị Yusuke tẩn thì nhân cách Sensui đã xuất hiện. Đây là lần đầu tiên nhân cách Sensui ra mặt. Hắn nhẹ nhàng bón hành Yusuke ngập mồm. Sensui tự tin như vậy vì hắn có thánh quang khí. Loại linh khí đỉnh cao cho Sensui sức mạnh không khác gì một kẻ hủy diệt.
Yusuke bị đánh khá là thảm, nhưng cậu còn lâu mới bỏ cuộc. Cậu đã lấy lại Mafukan và sẽ cho hắn biết thế nào là lễ độ. Tới Hiei mà cũng toát mồ hôi. Cậu nói Sensui lúc này đã ngang cơ với yêu quái cấp S. Hắn đã kìm nén sức mạnh ở mức thấp nhất, nhưng hang động vẫn không chịu nổi. Sensui nổi điên vì mấy câu mỉa mai của Yusuke. Hắn chỉ hét một tiếng đã đánh cậu dính vào tường. Lợi dụng Mafukan đang nằm trong tay Sensui, Koenma đã phỏng vấn hắn để đưa cả hai đến ma giới. Thấy có động đất là Botan liền chạy về báo cho Diêm Vương Enma. Genkai nhận ra đó là thánh quang khí. Sensui mạnh đến mức Koenma cũng không thể phỏng vấn. Koenma tuyệt vọng vì linh khí mấy trăm năm đã cạn. Kurama nói có lẽ Yusuke sẽ hy sinh mình để búp sức mạnh cho Koenma. Kuwabara bỗng nhớ lại kỷ niệm năm xưa. Cậu muốn ngăn Yusuke nhưng không thể. Hiei với Kurama nói Itsuki hãy thả mình ra. Hiei thả chết Vinh trên chiến trường còn hơn là bỏ mạng trong cái bụng con quái vật này. Hiei với Kurama là yêu quái cấp cao. Itsuki còn lâu mới để họ thoát ra ngoài. Kuwabara dùng linh kiếm phá vỡ phòng ấn. Ngay lúc đó Itsuki nói Sensui hãy giết Yusuke. Khi Yusuke chết thì Pu cũng đi theo cậu. Họ không tin được là Yusuke đã chết. Cánh cửa đã mở ra và lũ yêu quái bắt đầu lên nhân giới. Cả ba người cùng tấn công Sensui rồi đi đến ma giới. Koenma lúc này đã kiệt sức nên ông không thể ngăn nổi cuộc chiến này. Với sức mạnh thần thánh, Sensui đã qua được kết giới. Kuwabara dùng kiếm để chặt đứt lưới phép thuật để đuổi theo hắn. Ở âm giới, Diêm Vương đã ra lệnh cho đội quân cận vệ đến chỗ của Koenma. Sensui chấp cả ba người với thánh khí. Hắn có thể dùng linh khí để biến thành áo giáp. Địa điểm quyết đấu là ngọn đồi pháp trường. Vừa hạ cánh, Sensui đã bị bao vây. Hiei biết tên này rất mạnh nên cậu liều mạng dùng hắc long lần thứ hai nhưng cũng không ăn thua. Đến lượt Kurama với Kuwabara tấn công cũng bị Sensui đẩy lùi cái một. Có vẻ như trận này không ai có thể làm đối thủ của hắn. Pu phát sáng rồi bay đến chỗ Yusuke. Dù đã chết nhưng linh hồn của cậu vẫn không rời khỏi cơ thể. Đội cận vệ của âm giới đến để đóng lại cánh cửa. Họ nói Yusuke là hậu nhân của yêu quái nên Diêm Vương đã ra lệnh giết cậu. Đây là hiện tượng di truyền trễ của yêu quái, chỉ xảy ra khi một yêu quái cấp A trở lên lai với con người. Gen của Yusuke có từ 44 thế hệ trước. Yêu quái mạnh có thể thao túng DNA của con người qua nhiều thế hệ. Khi Yusuke chết lần đầu thì tổ tiên của cậu đã che giấu điều này. Diêm Vương Enma đã thấy sự liên kết giữa cánh cửa ma giới với Yusuke nên ông muốn giết cậu để tránh tai họa. Koenma phản đối thì bị bắt lại. May mà Pu đã đến để bảo vệ Yusuke. Lúc tỉnh lại, Yusuke còn dọa đội cận vệ rồi mới chịu đi. Koenma cũng theo Yusuke đến ma giới. Cả ba người cộng lại cũng không đánh nổi Sensui. Yêu khí của Yusuke lúc này là ngang với yêu quái cấp S. Đội cận vệ thì đang cố gắng sửa lại kết giới để phong ấn yêu quái. Với yêu khí cực mạnh thì Sensui đã biết Yusuke là hậu nhân của yêu quái. Cả đám đớ người ra khi thấy Yusuke vẫn còn sống. Lúc nào thanh niên này cũng làm người ta phải ngạc nhiên. Yusuke nói hãy để mình solo với Sensui. Vừa out trận là Hiei đầy buồn ngủ. Cậu nói một ngày nào đó mình sẽ bắt kịp thằng bạn. Nhất dương chỉ của Yusuke đã xuyên qua được thánh quang giáp của Sensui. Tự nhiên được làm yêu quái cấp S nên Yusuke vẫn chưa nhận ra mình mạnh cỡ nào. Yusuke lúc này có thể đỡ hết đòn đánh của Sensui. Cả hai đã phát hết nguyên một ngọn đồi nên đành đi qua chỗ khác để chiến tiếp. Đây là trận chiến của cả hai cấp S. Xen vào giữa thì chỉ có chết. Yusuke bị đánh bật ra xa. Cậu vẫn chưa điều khiển được thứ sức mạnh mới. Yusuke nghe thấy ai đó đang nói chuyện với anh. Sau đó thì cậu lập tức biến thành một cỗ máy chiến đấu. Sensui bị đánh cho bầm dập mà không kịp đánh trả. Sau khi bắn nhất dương chỉ là Yusuke đã tỉnh lại. Cậu nói hắn sẽ né nhanh nếu không muốn chết. Yusuke nói kẻ đã chiến với Sensui là một người khác không phải mình. Cậu muốn Sensui nhưng Itsuki nói cứ để anh ta ra đi thanh thản. Vì Sensui cũng chỉ còn sống được nửa tháng. Sensui mắc bệnh hiểm nghèo, đến bác sĩ Kamiya cũng bỏ tay. Yusuke muốn cứu mạng hắn để cả hai đấu lại một trận công bằng, nhưng Koenma đã dùng hết linh khí để cứu sống Amanuma. Sensui thấy mọi thứ hắn bảo vệ từ trước đến giờ đều là vô nghĩa. Ước muốn cuối cùng của hắn là được yên nghỉ ở ma giới. Nếu có kiếp sau, Sensui muốn được tái sinh làm yêu quái. Cánh cửa là món quà hắn để lại cho cư dân ở ma giới. Sensui còn cảm ơn Yusuke vì trận đấu tuyệt đỉnh này. Sensui chăn chối là không muốn đến âm giới, nên Itsuki sẽ mang cơ thể và linh hồn của hắn đi. Từ giờ bọn chúng sẽ ở ẩn. Yusuke thấy kẻ đã điều khiển cậu rất mạnh, đến mức Yusuke với Sensui cộng lại cũng không bằng. Kurama nói cấp S cũng có rít có rát. Tên bí ẩn kia chắc không phải dạng vừa. Cánh cửa cũng sẽ được lấp kín sau 2 ngày nữa,
nên Yusuke phải quyết định xem có muốn quay về hay ở lại ma giới để tìm kiếm tổ tiên. Yusuke muốn mọi người cùng quay về nhân giới, vì Koenma đã cãi lời cha nên sẽ bị phạt. Nghe vậy Yusuke dọa cho họ một trận nếu dám đụng tới ông. Nhóm của Sensui đã tan rã. Amanuma kết bạn và tận hưởng cuộc sống bình thường. Kamiya thì mở một bệnh viện. Hắn tự thay đổi khuôn mặt để thoát lệnh truy nã. Bạn của Hagiri nói con người sẽ biến chất khi có trong tay quyền lực. Cậu hứa sẽ bắt thủ phạm trả giá. Sau khi tốt nghiệp cấp 3, Hagiri đã đi khỏi nhà. Mỗi năm cậu đều gửi tiền về cho gia đình. Mitarai thì cố gắng vì ước mơ. Sau khi tốt nghiệp, cậu làm ở viện bảo vệ môi trường. Ngoài ra thì không một ai biết tin tức của Sensui và Itsuki. Nhóm của Kaito tạm biệt họ rồi về lại thành phố. Dù đã trở thành yêu quái, nhưng Yusuke thấy nhân giới mới chính là nhà của mình. Koenma dặn Yusuke phải luôn cảnh giác vì cậu đang là mục tiêu của Diêm Vương Enma. Yusuke vẫn còn đang hoang mang về thân phận của mình nên cậu đi nói chuyện với Genkai. Nhưng bà lại chỉ Yusuke đi gặp Sanada Kuroko. Cô ấy là thám tử âm giới đời đầu. Vừa đến nơi, Yusuke đã bị hai đứa con của Kuroko chặn lại. Kuroko đã từng gặp Sensui. Cô thấy hắn là một kẻ mạnh mẽ nhưng trống rỗng. Chồng của Kuroko đã xem bói cho Yusuke. Sato biết cậu vẫn chưa hài lòng với hiện tại, rồi khuyên Yusuke đừng tự ý hành động, vì chỉ cần ngồi yên thì nguy hiểm cũng tự đến. Các thuộc hạ của cha Yusuke đã đến gặp cậu. Chúng đã hạ sức mạnh xuống cấp D để qua được kết giới. Ông già muốn Yusuke trở về ma giới. Ở đó đang xảy ra tranh chấp giữa ba yêu quái hùng mạnh. Họ đã giữ cho cán cân sức mạnh ổn định suốt 5 thế kỷ, nhưng thế cân bằng đó bắt đầu sụp đổ vì yêu quái phản đối việc ăn thịt người, là Raizen sắp chết. Raizen đã nhịn đó hàng ngàn năm nên cơ thể mới suy yếu như vậy. Yusuke muốn về liền để tính sổ với ông già, nhưng cậu phải đáp ứng được yêu cầu thì mới được phép đi đi về về giữa hai thế giới. Yusuke đã thách đấu một trong ba tên để test trình độ của chúng. Hokushin dùng cơ thể kéo giãn làm vũ khí. Dù chỉ ở cấp D thì Yusuke vẫn không thắng được. Mấy người này ăn nói mâu thuẫn quá nên Yusuke không tin. Cậu tức giận nên đấm Hokushin một phát. Hắn nói dù Raizen đã ăn chay nhưng họ vẫn cần ăn thịt để có sức mạnh chiến đấu bảo vệ đức vua. Yusuke có một tuần để quyết định xem có về ma giới hay không. Kuroko nhận lệnh giết Yusuke từ âm giới, nhưng cô đã từ chối mệnh lệnh rồi gọi cho Genkai. Khi thấy Yusuke thản nhiên bàn chuyện thức ăn với lũ quái thì Kuroko thấy không thể tin tưởng cậu nữa. Cô nói Yusuke nên về ma giới. Sato nói trong tương lai Yusuke sẽ phải chia tay bạn bè chí cốt với cậu. Thuộc hạ của hai tên yêu quái còn lại đã đến gặp Kurama với Hiei. Yusuke nói với Keiko cậu là hậu nhân của yêu quái. Cậu cũng kể về kế hoạch đến ma giới của mình. Nghe xong thì Keiko chủ động tạm biệt rồi bỏ về. Yomi muốn Kurama trở về để giúp hắn thống trị ma giới và để gặp mặt tên hung thủ đã làm Yomi bị mù. Yomi nói bây giờ đã ở cùng đẳng cấp với hai vị vua kia. Mukuro nói Hiei hãy về phe của mình. Raizen mà chết một cái là hắn sẽ tấn công Yomi. Mukuro muốn đưa ma giới trở về thuở sơ khai. Hiei muốn mạnh hơn nhờ thực chiến nên cậu sẽ đến chỗ Mukuro. Sau khi bị đá thì Yusuke đã qua nhà Keiko. Cậu hứa sau 3 năm mình sẽ về rồi cầu hôn cô. Lần nào giận nhau, Yusuke cũng làm trò này và nó khá là hiệu quả. Yusuke được đội cận vệ âm giới dẫn đến ma giới. Âm giới đã phái điệp viên lẻn vào 3 thế lực mạnh nhất ma giới để tìm cách tiêu diệt chúng. Đêm trước chuyến đi, cả bọn tụ tập ở nhà Genkai. Kuwabara rất giận vì mấy thằng bạn cái gì cũng giấu mình. Cậu nói Yusuke lúc nào cũng muốn đâm đầu vào chỗ chết. Cuộc phiêu lưu đến ma giới lần này sẽ không có Kuwabara. Cậu đã chọn một lối đi khác và đang chăm chỉ ôn thi cấp 3. Yusuke hứa khi nào về sẽ mở tiệc mừng Kuwabara tốt nghiệp. Sau đó Yusuke lên đường đến ma giới. Vừa gặp mặt là cha con tương tàn. Raizen nói hắn chỉ còn sống được 1 năm nữa. Ông già thấy với trình độ này thì còn lâu thằng quý tử mới đụng được hai đức vua kia. Raizen nói chừng nào Yusuke đánh bại được mình thì ông sẽ cho cậu biết vì sao mình lại quyết định ăn chay. Vào cuối mỗi chu kỳ 100 năm, các bằng nữ sẽ sinh con gái. Nhưng mẹ của Hiei lại sinh một đôi nam nữ. Đây là điều cấm kỵ ở băng quốc. Tộc này sống biệt lập. Họ sống đời cấm dục rồi tự mang thai. Nếu ai có quan hệ với đàn ông thì sẽ sinh con trai. Lúc đó người mẹ sẽ phải giết con mình. Vì con trai ở đây bị xem là điểm gở. Từ lúc mới sinh ra là Hiei đã nghe hiểu hết xung quanh. Mới có mấy ngày tuổi mà Hiei đã lập mục tiêu báo thù băng quốc. Hiei đã giết hết đám cấp dưới của Mukuro. Cậu chỉ muốn mạnh hơn chứ không cần danh hiệu gì. Mukuro nói nếu cậu đánh bại một tên đặc biệt thì sẽ được vào đội của hắn. Lúc đó Hiei muốn gì cũng được. Hiei thấy Mukuro rất gian xảo vì hắn đã biết thứ mà cậu đang tìm kiếm.
Trước khi đi, Yukina đưa cho Hiei kỳ vật của mẹ. Nó là nước mắt của bằng nữ sau khi sinh con. Vì sinh đôi nên họ có 2 viên. Yukina biết anh mình có yêu khí lửa rất mạnh nên sẽ sống sót. Mẹ của Hiei biết cậu sẽ quay về báo thù nên bà sẵn sàng chết để chuộc tội. Yukina nói Hiei rất giống anh trai mình. Nếu cậu có gặp được anh ta thì hãy nhắn là cô đang ở nhân giới. Hiei nói Yukina nên tự mình làm chứ đừng trông chờ một người xa lạ như cậu. Viên ngọc của Hiei đã bị nhiễm tà khí và lạc mất. Có dùng tà nhãn thì cậu cũng không tìm được. Đối thủ của Hiei là bác sĩ ma giới Shigure. Hắn đã cấy tà nhãn và dạy kiếm thuật cơ bản cho Hiei. Cậu chấp nhận hạ từ cấp A xuống cấp D để đổi lấy tà nhãn. Hiei muốn có nó để tìm Yukina với viên ngọc. Shigure giúp cậu với điều kiện Hiei không được nhận em gái của mình. Nếu Hiei giết được Shigure thì hắn sẽ xóa bỏ kỷ ước này. Hiei dùng kiếm thuật để đấu với Shigure. Cậu đã có mục tiêu của mình khi bắt đầu cuộc chiến này. Cậu mất tay trái nhưng cũng lấy đi một cánh tay của Shigure, rồi hai bên cùng lúc chém đối phương một nhát chí mạng. Sau đó, Mukuro đưa cho Hiei viên ngọc, nhưng cậu không cần nó nữa. Lúc gục xuống, Hiei thấy không biết từ khi nào mà mình đã thay đổi. Hiei là một sát thủ tàn nhẫn lớn lên giữa máu lửa. Lũ yêu quái xung quanh vì quá sợ cậu nên đã bỏ đi mất. Từ đó Hiei chỉ có một mình. Cậu thích tìm lý tưởng sống vì nó làm cậu thấy dễ chịu hơn. Mục tiêu lúc đó là đi tìm băng cuốc. Cậu tự trách mình vì đã làm mất kỳ vật. Lúc tìm thấy băng cuốc thì lại không thể giết chúng. Đứng trước mộ của mẹ, Hiei nghĩ chắc là bà muốn cậu xóa bỏ thù hận. Hiei đã đi khắp nơi để đi tìm Yukina. Sau khi gặp nhóm Yusuke ở nhân giới, cậu đã bắt đầu thay đổi. Sau khi gặp được Yukina thì Hiei chỉ còn việc đi tìm băng ngọc lệ. Lúc Yukina đưa cho cậu viên ngọc, Hiei thấy mình đã hoàn thành mục tiêu và quay lại cuộc sống chỉ có chém giết. Cậu trở nên trống rỗng rồi nghĩ đến cái chết. Băng ngọc lệ đã từng cứu rỗi Mukuro. Viên ngọc đã xóa tan lòng căm thù và giận dữ của cô. Từ khi sinh ra, Mukuro đã là một nô lệ tình dục. Cô phải đổi nửa cơ thể của mình để chạy trốn. Nửa năm sau Raizen chết, còn Hiei thì trở thành cánh tay phải của Mukuro. Kurama giữ liên lạc với mẹ để bà không nghi ngờ. Cậu tặng mẹ một chuyến tuần trăng mật. Trong lúc đó Kurama tranh thủ đến ma giới để gặp Yomi. Yomi tổ chức học quân sự. Kurama muốn biết sức mạnh của ba đức vua với cánh tay phải của họ. Cậu nói họ có thắng hay không là tùy vào những người ở vị trí số 2, aka chỉ huy quân sự. Từ lúc bị mù thì Yomi còn mạnh. Hắn dẫn Kurama đi gặp thủ phạm đã tấn công mình. Vào 1000 năm trước, lúc đó Kurama là thủ lĩnh, còn Yomi chỉ xếp thứ 2. Họ là những tên cướp khét tiếng ở ma giới. Kurama lý trí bao nhiêu thì Yomi cảm tính bấy nhiêu. Hắn luôn thích tự ý hành động rồi phải trả giá bằng đôi mắt của mình. Sau khi Yomi bị tấn công thì Kurama đã đến nhân giới. Yomi biết Kurama là kẻ thuê sát thủ đến giết hắn nên đã lấy gia đình cậu ra để uy hiếp. Hắn muốn Kurama giúp mình chinh phục ma giới. Từ cuộc thi ở trên đảo đến giờ, Kurama thường bị tính hiếu chiến của hồ ly chi phối, đặc biệt là sau khi gặp Yomi. Cậu nghĩ mình đã quay về Kurama của ngày xưa. Yomi bắt Hatanaka, em trai kế của Kurama làm con tin. Cậu hứa sẽ đem cho Yomi 6 chiến binh mạnh nhất rồi bí mật nhờ các yêu quái hợp tác. Sau nửa năm tập luyện điên cuồng thì cả đám đã đủ tiêu chuẩn làm đệ của Yomi. Cay cú vì bị Kurama hất tay trên, Shachi tính giết cậu thì bị Kurama xử luôn. Nhờ vậy mà cậu thăng lên chức chỉ huy quân sự. Yusuke đã ở ma giới được nửa năm. Vì muốn thắng ông già nên ngày nào cậu cũng luyện tập chăm chỉ. Do mất kiểm soát vì quá đói, Raizen đã tấn công Yusuke. Cậu nói ông già phải sống để tỉ thí với mình. Nếu cần thì cậu sẽ đi bắt con người về cho ông ấy ăn. Yusuke rất giống người phụ nữ mà Raizen yêu vào 700 năm trước. Khi đó con người và yêu quái sống chung với nhau. Hắn đã gặp một cô gái tên là Kuda Kusushi. Họ là những người dùng cấm thuật để trị bệnh dịch bằng cách ăn thịt những bệnh nhân đã mất để tạo kháng sinh trong cơ thể, rồi dùng thịt của mình như thuốc trị bệnh cho các bệnh nhân khác. Cô ấy thách Raizen ăn được cơ thể nhiễm độc của mình. Raizen đã đổ chức tính cách mạnh mẽ này. Hai người đã truyền lại gen yêu quái cho Yusuke. Cô ấy làm Kuda Kusushi để mưu sinh. Thấy vậy nên Raizen đã thề sẽ ăn chay cho đến khi gặp lại nàng. Nhưng cô đã mất khi sinh con và hắn không bao giờ được gặp lại cô nữa. Raizen nghĩ Yusuke có thể hợp tác với Mukuro, nhưng phải cẩn thận với Yomi vì hắn muốn thống trị tam giới. Dặn dò con trai xong thì Raizen mới yên lòng ra đi. Sau đó Yusuke muốn Hokushin dẫn cậu đến chỗ Yomi. Hokushin nói mình phải bé cái mồm thôi vì tai Yomi rất thính. Vừa nói xong thì Yusuke liền bô bô như cái loa phát thanh.
Cậu nói khách đến nhà không trà thì cũng bánh. Mukuro biết nếu hai bên đánh nhau thì Hiei sẽ chọn phe của Yusuke, nên cô thay đổi mục tiêu nhắm đến Yomi. Không chỉ Hiei mà nhóm của Kurama cũng vậy. Nếu dòng đời xô đẩy nổ ra chiến tranh thì mọi người sẽ về phe Yusuke. Yusuke đem đá quý đến chào hỏi Yomi. Thấy báu vật quốc gia bị coi rẻ làm Hokushin toát hết mồ hôi. Yusuke muốn tạo ra một quốc gia thống nhất. Cậu sẽ dùng đống đá này để xây một sàn đấu. Nhà vô địch sẽ trở thành chủ tịch nước. Nghe xong thì ai cũng ủng hộ ý tưởng này. Nếu Yomi giết nhóm của Yusuke thì Mukuro sẽ tranh thủ thời cơ để tấn công hắn, nên Yomi đành giả vờ chấp nhận ý kiến này. Tin tức về Raizen, sự sụp đổ của hai quốc gia Yomi và Mukuro với giải đấu đã lan ra khắp ma giới. Ai cũng sợ sức mạnh của hai nhà vua, nên ngoài nhóm của Yusuke thì chỉ có người của Mukuro với Yomi tham gia. Trong lúc này Yomi đã lên chức bố. Hắn dùng Shura, con trai mình, như một vũ khí bí mật. Các chiến hữu ngày xưa của Raizen đã đến viếng mộ. Họ hứa sẽ giành chiến thắng để làm quà cho ông bạn già. Nhìn thấy sức mạnh kinh hoàng của mấy người kia, hai cha con Yomi đều rất phấn khích. Vậy nên Yomi đã giải tán quốc gia của mình để nghiêm túc tham gia giải đấu. Thấy quân của Yomi rút lui nên nhiều yêu quái khác đã tham gia cuộc thi. Có hơn 6.000 thí sinh, cả ma giới rất mong đợi giải đấu này. Vòng sơ khảo đã bắt đầu, chỉ duy nhất một người chiến thắng mới được vào trong. Mukuro đã chúc Yusuke chiến thắng Yomi. Thằng nhóc Shura thấy Yusuke chỉ mạnh ngang nó. Yomi nói họ sẽ nghiêm túc giành chức vô địch. Đây là một giải đấu thân thiện nên Yusuke không muốn cấp dưới của mình chơi xấu đối thủ. Sau khi quay sổ số để chọn lượt thi thì cha con Yomi sẽ đấu cùng bảng. Một đống thí sinh đã rút lui vì thấy áp lực trước sức mạnh của Yomi với Mukuro. Vòng sơ khảo tổ chức ở cây đại thụ Okunen. 44 thí sinh của mỗi bảng sẽ bị loại trực tiếp. Nếu lấy được vòng cổ của đối thủ sẽ thắng. Vòng chỉ mở khi nhập bát 5 chữ số. Yomi hấp thụ mọi đòn tấn công của Shura. Dù có nguồn ma lực rất mạnh, nhưng nhóc vẫn thua về kinh nghiệm chiến đấu. Yomi phải nói hết lời thì nó mới chịu đưa bát. Yusuke nghĩ nếu Shura vẫn ngoan cố đến cùng thì có lẽ Yomi sẽ giết thằng nhóc. Chỉ cần đánh xương xương thôi thì bạn của Raizen cũng thắng. Yusuke cũng tiến bộ vượt bậc. Cậu một phát đánh bay hết đối thủ. Yusuke muốn mọi người hạn chế giết chóc. Cậu nghĩ nếu mình rèn luyện thêm 2 năm nữa sẽ có cơ hội thắng giải. Cậu thấy sau này ma giới nên tổ chức giải đấu để bầu cử chủ tịch nước. Bảng thi đấu của vòng 1 khá là gay gắt vì toàn mấy thí sinh có máu mặt. Ma giới tạo ra đấu trường nhân tạo có nhiều khu vực khác nhau để mọi người có thể tự do lựa chọn. Vừa thua Natsume xong là Chư muốn hẹn hò với người ta. Rinku thấy ông bạn sao mà tẻn dữ. Vừa nói xong thì mình cũng dính trưởng mỹ nhân. Yusuke bị một tên đến kiếm mối. Hắn gáy to cho cố vô rồi cũng không qua nổi vòng 1. Bảng A đã bắt đầu thi vòng thứ 3. Mọi người ai cũng hóng hớt trận giữa Yusuke với Yomi. Yusuke thấy nếu mình chỉ mạnh bằng Shura thì chênh lệch giữa cậu và Yomi là quá nhiều. Nhưng hắn đã ngã chỉ với một cú đấm. Cái gì ở Yusuke đã làm hắn chậm lại một nhịp. Sau đó cả hai bắt đầu lao vô tỉ thí. Ở nhân giới, Kuwabara với Kurama đang bàn chuyện giải đấu hồi năm ngoái. Lúc đó Yusuke đã thua. Cậu đột nhiên quay về làm hai thằng bạn đớ người. Yusuke với Yomi đã đánh nhau hơn 60 tiếng. Sau đó Yomi kiệt sức nên thua Koko. Hiei thì thua Mukuro, còn Enki giành chức vô địch. Trong nhiệm kỳ của mình, Enki muốn các yêu quái ở ma giới hãy tôn trọng nhân giới để hai bên hòa hợp với nhau. Âm giới đã gỡ bỏ lưới phép thuật. Koenma đã tìm thấy báo cáo giả chuyện yêu quái đến nhân giới. Hội đồng âm giới đã tẩy não các yêu quái cấp cao rồi thả chúng vào nhân giới để làm hại con người. Âm giới đóng vai anh hùng cứu thế để chiếm hết tài nguyên của nhân giới. Từ nay về sau, âm giới và ma giới sẽ bắt đầu cho con người biết về sự tồn tại của mình. Bố của Kuwabara nói sắp tới Yukina sẽ ở nhà họ. Kurama cho biết Yusuke biết các yêu quái bị tẩy não, nếu bị bắt lần 2 thì sẽ bị tử hình. Yusuke đã nghỉ việc ở chỗ Koenma. Sau khi tốt nghiệp cấp 2, cậu mở một xe ramen, nhưng đây chỉ là vỏ bọc cho công việc thám tử linh giới của riêng cậu. Nhờ luật lệ của Enki mà các yêu quái đang rất tích cực hòa nhập với con người. Ông này còn muốn nhờ Yusuke xin dùng chữ ký của idol yêu quái. Keiko nhờ Yusuke điều tra vụ án trong ký túc xá. Có nhiều dấu chân lạ trong phòng của bạn cô nên họ nghĩ mình bị ma ám. Vì là trưởng nữ sinh nên Yusuke phải sửa soạn tí thì mới vô được. Sau khi kiểm tra thì cậu không tìm thấy yêu khí trong phòng. Tối đó hai cô bạn qua phòng khác ngủ nhờ. Sáng hôm sau họ thấy có dấu tay máu ở chân. Khi chạy về phòng mình, cả hai kinh hãi khi thấy toàn là dấu tay và dấu chân. Lúc chạy đi gọi người đến thì các dấu đó đã biến mất. Yusuke bí quá nên đến nhờ Kurama xem dùm.
Kurama nói thủ phạm là con người, đó là 3 nữ sinh khác. Vì mâu thuẫn trong câu lạc bộ nên họ muốn dạy 2 người kia một bài học. Họ in dấu tay lên tấm nhựa để dán khắp phòng. Yusuke đã nhờ yêu quái đến dọa cho mấy cô này một trận. Vụ này do Kurama giải quyết nên Keiko đã quy tiền công. Cô còn nói cậu thật hứa vì đã về nhân giới sớm hơn kế hoạch. Yusuke đã đem bán đồng phục của Keiko để trả đũa. Trên TV nói Hiei là người ngoài hành tinh. Thật ra vụ này là do luật bảo vệ con người của Enki. Con người khi bị lạc đến ma giới sẽ được đội tuần tra đưa về. Vì thua ở giải đấu nên Hiei phải lao động công ích. Trong lúc mê sảng nên mấy người này tưởng mình bị người ngoài hành tinh bắt cóc. Sức mạnh của Mukuro gần như phụ thuộc vào tâm lý nên cô mới thua ở giải đấu thân thiện. Mỗi năm có một ngày, Mukuro sẽ thay đổi tính tình rất hung dữ. Sau trận đấu với Shigude, Mukuro đã cho cậu thấy quá khứ của cô. Từ khi mới sinh, Mukuro đã bị phẫu thuật để biến thành công cụ mua vui. Năm 7 tuổi, cô tự hủy hoại bằng axit để được giải thoát. Dù Mukuro đã mạnh hơn rất nhiều, nhưng vẫn không thể trả thù cha mình. Sau khi bị Mukuro đập vì tội lắm mồm, Hiei nhờ Kurama tìm ít đồ chơi cho mình rồi đi gặp Chiko. Cây giả sinh vật này sẽ làm vật chủ của nó sống không bằng chết. Đây cũng là quà sinh nhật mà Hiei tặng cho Mukuro. Sau đống drama ngập mồm thì mọi người đang sống những ngày rất chill. Trừ luyện tập chăm chỉ để đuổi kịp Natsume, cô biết anh rất có tiềm năng nên mỗi ngày đều tập luyện với Trư. Kaito dành cả ngày nghỉ để học bài rồi chơi game. Kido bị gái cho leo cây nhưng cũng không ý kiến gì. Đám cuồng tín ở âm giới sắp bắn siêu vũ khí đến nhân giới. Cứ mỗi 1000 năm, chúng lại bắn pháo hoa thần công liên không gian để thanh lọc trái đất. Trong vòng 24 giờ, họ sẽ đưa hết yêu quái về lại ma giới. Yusuke muốn tập hợp đồng đội nên nhờ Enki đưa Hiei đến. Cả bọn tách hồn để đi làm nhiệm vụ. Căn cứ của lũ tín đồ được canh gác rất gắt. Chưa gì Hiei đã muốn bỏ cuộc. Cậu thấy giờ lo ma chay cho con tin đi là vừa. Camera an ninh sẽ truyền cảnh sau 0,5 giây nên chỉ có nhiêu đó thời gian để hành động. Hiei nói xạo để búp sức mạnh cho linh kiếm của Kuwabara. Nhờ vậy mà cả đám mới đột nhập vô được. Hiei cảnh gác để Kurama hack camera, rồi Yusuke đi giải cứu Botan và các con tin. Lũ tín đồ thả tự sát chứ không khai ra nút tắt tên lửa. Yusuke ở lại rồi nói với mọi người hãy đi sơ tán. Mọi người liên lạc với Yusuke qua Pooh. Cậu được bạn bè động viên nên đã mạnh dạn ẩn nút. 3 năm sau, cả nhóm đi viếng mộ Genkai. Trong di chúc, bà chia đều đất đai cho mỗi đứa. Mấy quả đồi này rất phù hợp để yêu quái trú ngụ. Trên đường về, cả nhóm đã đi ngắm biển. Keiko sẽ thi vào trường sư phạm, còn Kurama không thi đại học vì cậu sẽ đến làm việc ở công ty của bố. Hiei thì ở lại ma giới. Kuwabara nói lúc đó Yusuke đã nhấn nút xanh vì đó là màu yêu thích của Keiko. Yusuke còn nói nếu họ có thần thánh của họ thì tôi cũng có nữ thần của riêng mình. Nghe xong Keiko thấy tên này đúng là ngốc hết chỗ nói. Tương lai sau này, dù mỗi người chọn cho mình lối đi riêng thì họ vẫn sẽ luôn kết nối với nhau. Chuyến hành trình của Yusuke có thể đã khép lại, nhưng đó không phải là kết thúc, mà là khởi đầu cho những chương mới trong cuộc đời của mỗi người. Cuộc phiêu lưu năm xưa sẽ luôn là một kỷ niệm khó quên với cả nhóm. Và tôi tin, dù thời gian có trôi đi bao lâu, ngọn lửa ấy sẽ không bao giờ tắt. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe kèm theo nút chuông thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!